Long Vương lạnh, ngươi chớ có làm ta thất vọng. Tên ăn mày hôi hám từ đâu tới? Mau cút cho ta. Gọi tổng tài các ngươi ra gặp ta. Ngươi là cái thá gì? Cầm một cái lệnh bài rách mà dám bảo tổng tài chúng ta gặp ngươi, muốn ngỏm phải không? Dám ở tập đoàn Thiên Hạ gây rối. Ta thấy người sống chán rồi, tống cổ hắn ra ngoài cho ta, tất cả dừng tay cho ta. Chào tổng tài, chuyện gì thế này? Tổng tài, tên tiểu tử này cầm cái lệnh bài rách cũng dám xông vào đây, rõ ràng là muốn gây rối. Lệnh bài, ngài xem. Ngài là Lâm Khiếu, Lâm tiên sinh. Tổng tài, ngài nhận nhầm người rồi. Tên tiểu tử này rõ ràng là một tên ăn mày hôi hám. Cầm miệng. Lâm tiên sinh là tổng phụ trách của tập đoàn Thiên Hạ, còn không mau xin lỗi Lâm tiên sinh. Tôi sai rồi, ngài đại nhân đại lượng, tha cho tiểu nhân. Lâm tổng, ngài thấy sao? Khai trừ. Về sau ta không muốn nhìn thấy loại người này, cũng không muốn chuyện này xảy ra nữa. Kẻo một con sâu làm dầu nồi canh, ảnh hưởng đến danh tiếng của cả tập đoàn Thiên Hạ chúng ta. Vâng, Lâm tổng, mời ngài. Sao vậy? Chủ động đến dâng hiến rồi sao? Ngươi cảnh cáo tất cả các tập đoàn ở Thiên Thành, chẳng phải là muốn ép ta đến đây sao? Ta đã nói rồi, ai mà giúp ngươi chính là đối đầu với Lý gia ta, đối đầu với thủ phủ đệ nhất Thiên Thành. Nhưng mà ta có ép ngươi đâu. Ngươi... Vậy ta nói thẳng luôn, ta nguyện ý giao 30% cổ phần của Sở gia cho ngài, chỉ cầu ngài tha cho ta, tha cho Sở gia. Được, chỉ cần tối nay ngươi hầu hạ ta cho tốt. Dừng tay. Lâm Khiếu, ngươi dám bắt nạt vợ ta, ngươi chán sống rồi sao? Chúng ta đi. Lâm Khiếu, ngươi xong đời rồi. Người đâu? Lâm Khiếu, cảm ơn huynh. Khách sáo làm gì? Nàng là vợ ta mà. Đừng sợ, ta sẽ bảo vệ nàng. Tại sao tim ta cứ đập thình thịch thế này? Chẳng lẽ ta thực sự thích hắn rồi sao? Sao vậy? Đã nóng lòng muốn gả cho ta rồi à? Huynh nói bậy, ta chỉ là sợ Lý thiếu gia tìm huynh gây phiền phức. Yên tâm đi, ngày mai tập đoàn Thiên Hạ sẽ gửi cho em đơn hàng 5 tỷ. Lâm Khiếu, huynh đừng an ủi ta nữa. Huynh chỉ là một gã nhà quê thô lỗ, làm sao có thể khiến tập đoàn Thiên Hạ đầu tư cho ta chứ? Nó là người giàu nhất thế giới đó. Yên tâm đi, ngày mai tự nhiên sẽ rõ. Sở Vân Vân, ngươi còn mặt mũi mà về đây sao? Sở thị tập đoàn là tâm huyết cả đời của lão gia, giờ sắp bị hủy hoại trong tay ngươi rồi. Ngươi muốn để bà nội đã lớn tuổi cùng ngươi uống gió Tây Bắc sao? Vân Vân, còn hãy đi cầu xin Lý thiếu gia hầu hạ hắn cho tốt, cũng coi như là không phụ lòng mong đợi của ông nội con. Đúng vậy, bà nội, bà biết mà, Lý thiếu gia đã hủy hoại trong trắng của con. Hắn ta là một tên súc sinh. Cầm miệng. Lý thiếu gia có thể để mắt tới ngươi, đó là phúc phận của ngươi. Không gả cũng phải gả. Trói tiểu thư lại cho ta, đưa đến Lý gia, ta xem ai dám. Đám phế vật các ngươi lại dám đổ hết áp lực lên người một nữ nhân, đúng là đồ vô dụng. Phế vật, ở đây không có quyền lên tiếng của ngươi. Chuyện của Sở gia ta gánh vác, ngươi dám nói ta không có tư cách? Hơn nữa, Sở Vân Vân là vợ ta. Nói hay lắm, chỉ là không biết tên phế vật như ngươi có thể mạnh miệng được bao lâu. 500 vạn, 5 tỷ. Người của tập đoàn Thiên Hạ đâu? 10 phút nữa, tập đoàn Thiên Hạ sẽ đích thân mang đơn hàng 5 tỷ đến Sở gia. Phế vật, đừng có khoác lác nữa. Nhanh lên, quỳ xuống xin lỗi Lý thiếu gia đi. Biết đâu còn giữ lại cho ngươi cái mạng chó. Thôi vậy, bổn thiếu gia không rảnh mà chơi với các ngươi. Lão phu nhân, hợp đồng của chúng ta coi như hủy bỏ. Người đâu? Mang Sở Vân Vân đi ngay cho ta. Lý thiếu gia, ta liền gả Vân Vân cho ngươi.
Ngươi muốn ta ngỏm trước mặt ngươi sao? Sở Vân Vân, ngươi còn không mau đi. Mau đi cầu xin Lý Thiếu. Chỉ là muốn ngươi ngủ với Lý Thiếu một đêm thôi, cũng không phải lấy mạng ngươi. Sao lại khó khăn thế này? Ta đi. Mau đi. Đi đi. Mau đi đi. Vợ à, nàng tin ta, nàng không cần cầu xin bất kỳ ai. Lý Tử Minh, ngươi chả là cái thá gì. Ta nói cho lão thái bà biết, 3 phút nữa tập đoàn Thiên Hạ sẽ đích thân đưa tới hợp đồng 5 tỷ. Ngươi cái tên phế vật này, ngươi biết tổng tài của tập đoàn Thiên Hạ là ai không? Ngươi nói hắn tới là hắn tới sao? Ngươi là cái thá gì? Sở Vân Vân, ta đếm 3 tiếng. Ngươi lại đây cho ta. Nếu không, 1 2. Sở Vân Vân. 3. Được, ta đi đây. Lý Thiếu, tôi xin ngài. Vân Vân, để hắn đi, có ta ở đây. Tổng tài của tập đoàn Thiên Hạ sẽ đến trong 3 phút nữa. Hắn sẽ đích thân mang hợp đồng đến. Còn Lý Tử Minh, nếu còn dám ép buộc nàng, ta sẽ khiến hắn gánh chịu hậu quả. Theo vết xe đổ của Sở gia. Được, thật thú vị. Vậy bổn thiếu sẽ không đi. Ta muốn nói cho các người biết, ta chính là trời của Thiên Thành. Ai dám làm gì ta? Dám làm gì Lý gia ta? Ta muốn cường đoạt. Ai bảo ta hơn các ngươi? Ta có quyền có thế. Còn các ngươi chỉ có thể khóc lóc quỳ xuống cầu xin. Còn ngươi chỉ là một đồ phế vật, kẻ ngay cả cổng tập đoàn Thiên Hạ cũng không vào được. Ai nói Lâm tiên sinh là phế vật? Diệp tổng của tập đoàn Thiên Hạ. Diệp tổng, ngài sao lại tới đây? Sở tiểu thư, đây là đơn hàng 5 tỷ tập đoàn Thiên Hạ ký với ngài. Diệp Thiên thủ phủ thế giới, mời cô nhận lấy. Cái gì? Diệp tổng, có phải ngài nhầm lẫn rồi không? Không nhầm. Lâm tiên sinh đã từng cứu mạng ta. Đây là Lâm tiên sinh bảo ta đưa cho cô. Lâm Khiếu, sao chàng không nói sớm? Giờ thì tin phu quân không gạt nàng chứ. Đơn hàng này giờ là của nàng rồi. Lâm Khiếu, cảm ơn chàng. Đợi không còn ai rồi hãy cảm ơn ta sau. Lý Tử Minh, đã đến lúc ngươi thực hiện lời hứa rồi. Quỳ xuống cho ta. Không thể nào. Ngươi chỉ là một tên công nhân thôi, sao có thể có cơ hội cứu Diệp tổng? Chuyện này nhất định có hiểu lầm. Diệp tổng ngài sẽ không bị hắn lừa chứ? Có phải không? Diệp tổng, hôm nay tôi nói rõ, sau này ai dám bất kính với Lâm tiên sinh chính là không coi Diệp Thiên tôi ra gì. Bây giờ ngươi lập tức quỳ xuống xin lỗi Lâm tiên sinh, nếu không Thiên Thành sẽ không còn Lý gia. Không thể nào. Hắn chỉ là một tên phế vật, sao có năng lực cứu ngươi? Chuyện này nhất định là hiểu lầm. Diệp tổng, ngài bị hắn lừa rồi. Nhất định là ngài bị hắn lừa rồi. Xem ra ngươi đã có lựa chọn. Thông báo Thiên Thành, Lý gia từ hôm nay bị tập đoàn Thiên Hạ của ta loại bỏ. Kẻ nào dám giúp đỡ Lý gia cùng bị diệt. Diệp tổng, tôi sai rồi, xin ngài tha cho tôi, tha cho Lý gia chúng tôi. Ngươi nên cầu xin không phải ta. Lâm tổng, xin ngài tha cho tôi không nên ỷ thế hiếp người. Là tôi không nên ép buộc Sở gia, không nên ép buộc Sở Vân Vân. Tôi đúng là đồ cặn bã, tôi đáng hỏng. Tha cho Lý gia, cút đi. Cảm tạ Lâm tiên sinh không lấy mạng. Cảm tạ Diệp tổng. Lâm Khiếu, ngươi hãy nhớ kỹ, nỗi nhục hôm nay ta nhất định sẽ cho ngươi ngày sau trả lại gấp vạn lần. Ta muốn Lâm Khiếu ngỏm, còn phải bắt con nhỏ Sở Vân Vân đáng ghét kia cưỡng gian rồi lấy mạng. Hiểu ý ta chứ? Dạ, thuộc hạ hiểu. Có anh chồng nhỏ như vậy
Còn gì không hài lòng nữa? Vợ à, canh gà ác này có công hiệu bổ máu ích khí. Tối qua em bị ra máu rồi, chồng nhất định sẽ bồi bổ cho em thật nhiều. Há miệng ra nào, chồng đút cho em. Nói gì vậy? Tối qua em đến tháng mà. Tôi tất nhiên biết, em chỉ là đến tháng thôi. Vợ à, em nghĩ lung tung gì vậy? Ngươi... Alo. Cái gì? Ném đồ của tôi? Đúng vậy, một đám người đột nhiên xông vào, ném đồ đạc của cô ra ngoài. Được rồi, tôi biết rồi, tôi sẽ đến ngay. Lâm Khiếu, công ty có việc gấp, anh ở nhà đợi tôi. Các ngươi là ai? Bây giờ mới nhớ tới tìm ta. Muộn rồi. Sở Vân Vân, ngươi nghe cho kỹ đây. Ngươi chỉ là một món đồ chơi của ta. Ta xem ai dám động vào phụ nữ của ta. Đến đúng lúc lắm, đồ phế vật. Lý Tử Minh, cho dù ngươi có giỏi đánh đấm thì sao, bây giờ cũng chỉ có thể quỳ xuống đất cầu xin ta. Thật đáng thương khi phải van xin ta, không ai có thể uy hiếp ta. Lâm Khiếu, Vân Vân, tôi tuyệt đối sẽ không để bất cứ ai có cơ hội làm hại cô. Lâm Khiếu, chàng mau chạy đi, nhà họ Lý tuyệt đối sẽ không tha cho chàng. Vân Vân, ta muốn Thiên Thành từ nay về sau không còn nhà họ Lý nữa. Là ai đã lấy mạng con trai ta? Lý Quốc Cường, thủ phủ Thiên Thành. Là ai? Lão gia đã điều tra ra rồi, thiếu gia bị tên bao nuôi của Sở Vân Vân kia lấy mạng. Phái người đi mời vua của thế giới ngầm Lương Nhất Sơn trả giá 3 tỷ để hai người bọn chúng chôn cùng con ta, khiến cả nhà họ Sở hút khỏi Thiên Thành. Vâng, con trai ta. Tả Phong thức dậy, né tránh đúng lúc, thanh đạm hư vô, chân khí theo đó, tinh thần giữ bên trong, bệnh tật không đến. Vân Vân, cô không sao chứ? Không sao. Lâm Khiếu, cảm ơn anh lại cứu tôi. Ân cứu mạng phải lấy thân báo đáp. Bây giờ em đã là vợ tôi rồi, có phải cũng nên hôn tôi một cái để bày tỏ lòng biết ơn rồi không? Anh nghiêm túc chút đi. Anh đã lấy mạng Lý Tử Minh, Lý Quốc Cường chắc chắn sẽ không bỏ qua cho anh. Anh mau đi đi, để hắn ta đến, tôi diệt cả nhà hắn. Không ai có thể uy hiếp tôi. Lâm Khiếu, anh hãy rời khỏi Thiên Thành trước, đợi tôi đưa nhà họ Sở lên thành gia tộc hàng đầu, sẽ đến tìm anh, cũng coi như báo đáp công ơn nuôi dưỡng của Sở gia. Vân Vân, em thừa nhận là vợ tôi rồi à? Không phải chỉ là gia tộc hàng đầu sao? Đơn giản, tôi tặng em cả tập đoàn Thiên Hạ để em khỏi phải chịu uất ức nữa. Nhưng rời đi, miễn bàn. Anh đừng nói lung tung. Cha của Lý thiếu gia có quen biết vua của thế giới ngầm Lương Nhất Sơn, anh còn không đi sẽ không kịp nữa đâu. Đã không còn kịp nữa rồi. Anh chỉ có thể ngỏm. Bây giờ ta cho ngươi hai lựa chọn. Một là tự mình ngỏm, hai là ta giúp ngươi ngỏm. Ta cảnh cáo ngươi, ngươi tốt nhất đừng để ta phải tự mình ra tay. Không ai có thể uy hiếp tôi. Đã muốn ngỏm, ta thành toàn cho ngươi. Lương Nhất Sơn, Lý Quốc Cường đã trả bao nhiêu tiền, ta cho ngươi gấp đôi. Xin hãy tha cho chúng tôi. Sở tiểu thư, 3 tỷ e là bán cả cô cũng không có nổi. Huống hộ cô biết quy tắc của tôi, chỉ làm việc cho một người. Cái gì? Mạng của ta lại rẻ mạt đến vậy sao? Lương Nhất Sơn, quy tắc cứng nhắc. Người là chân thật, người muốn thế nào mới tha cho Lâm Khiếu? Hắn chỉ có thể ngỏ. Ta nhận tiền người ta thay người ta gánh họa là chuyện thiên kinh địa nghĩa. Thiên kinh địa nghĩa gì chứ? Người rõ ràng là đang tiếp tay cho kẻ ác. Bản thân cứ tưởng dưới trướng chiến thần đều là bậc trung thần,
Cứ tưởng người khác với đám bá chủ tầm thường hóa ra đều là cùng một ruột. Ta khinh. Đừng có so sánh bọn chúng với lão tử. Lão tử xuất thân chiến vương, còn bọn chúng chỉ là một lũ du côn. Sao Tưởng Vũ lại dẫn dắt một tên rác rưởi như ngươi? Thằng nhãi, ngươi dám gọi thẳng tên chiến thần? Chán sống. Chỉ bằng ngươi chưa có tư cách này. Tưởng Vũ thấy ta cũng phải quỳ xuống. Ngươi dám bất kính với chiến thần? Ngỏm. Lấy mạng hắn. Dừng tay cho ta. Thuộc hạ đến muộn, mong tôn chủ thứ tội. Tưởng chiến thần lâu rồi không gặp. Lương Nhất Sơn, quả đúng là lâu rồi không gặp. Ngay cả việc cướp bóc cũng dám làm. Ngươi có xứng với những huynh đệ đã ngã xuống nơi xa trường không? Thiên mệnh của quân nhân là bảo vệ quốc gia. Chiến thần tôi cũng là bị ép buộc mà thôi. Lâm tiên sinh, ngài xem xử trí hắn thế nào? Đem xuống, dạy dỗ cho tốt, để hắn thấy quân hồn đại hạ ta. Vâng. Đem đi. Lâm tiên sinh, từ nay về sau ta Lương Nhất Sơn chỉ nghe theo mệnh lệnh của ngài. Mong Lâm tiên sinh tha cho tiểu nhân một mạng. Được. Vậy ta sẽ tha cho ngươi một mạng. Nhưng hiện tại ta rất khó chịu. Cần ngươi gọi kẻ muốn lấy mạng ta đến đây, tự mình nói chuyện với ta. Sao trong mắt hắn ta chỉ đáng giá 3 tỷ? Vâng. Lý Quốc Cường, Lâm Khiếu đã bị ta lấy mạng rồi. Ngươi đến nghiệm thi đi. Lâm tiên sinh, Lý Quốc Cường nói 15 phút nữa sẽ đến. Lâm Khiếu, ngươi rốt cuộc là thân phận gì? Sao chiến thần cũng nghe lời ngươi? Vợ yêu à? Đến lúc đó ngươi tự nhiên sẽ biết. Ta yêu nàng nhất. Lương Nhất Sơn. Thi thể của Lâm Khiếu đâu? Tìm ta. Ngươi sao còn chưa ngỏm? Ngươi muốn làm gì? Đối mặt với kẻ muốn ta ngỏm, ngươi nghĩ ta muốn làm gì? Lâm Khiếu, ngươi dám lấy mạng ta, ta lấy mạng cả nhà ngươi. Ngươi nên suy nghĩ cho kỹ. Ta sai rồi, Lâm Khiếu, ta sai rồi. Nói, tại sao mạng của ta chỉ đáng giá 3 tỷ? Lâm Khiếu, ngươi trong mắt Lý Quốc Cường chỉ là tên nhà quê biết chút võ công. Hắn cho ngươi 3 tỷ đã là không ít rồi. Vợ yêu, ta muốn hắn tự mình nói. Lâm tiên sinh, mạng của ngài là vô giá. Đúng, sinh mạng là vô giá. Ngài tha cho ta một mạng đi. Ta đảm bảo sau này ta sẽ làm lại. Được, xem như con trai ngươi đã bị báo ứng mà ngươi lại có lòng hối hận. Chuyện này coi như xong. Ngươi đi đi, nhưng mà dám lừa ta, hậu quả ngươi gánh không nổi. Cảm tạ Lâm tiên sinh không lấy mạng. Khoan đã. Gia chủ Lý gia nổi tiếng là thương con như mạng. Lâm tiên sinh, ngài cứ thế thả hắn đi, chẳng khác nào thả hổ về rừng. Chỉ bằng hắn. Ngỏm đi. Cẩn thận. Vân vân. Chồng yêu, hình như ta có chút thích anh rồi. Lý Quốc Cường, Lý gia các ngươi dám hết lần này đến lần khác chọc vào ta. Diệp Môn, các ngươi không thể động vào ta. Ta là người của Lý gia, thủ phủ Giang Thành. Dám động ta chính là đối đầu với Lý gia. Xử lý là được. Thuộc hạ vô năng, mong tôn chủ trách phạt. Cút. Thuộc hạ cáo từ. Vân vân, ta nhất định sẽ không để nàng ngỏm. Tỉnh. Vân vân, nàng bây giờ thế nào rồi? Không sao. Hơn nữa còn cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Lão công lợi hại chứ? Các người là ai? Trưởng khoa Lưu. Tại sao xuất hiện ở nhà Sở tổng? Chúng tôi đương nhiên là nhận lời nhờ vả của Sở tổng. Muốn các người nói rõ cô nhi viện Thiên Minh vì sao có nhiều trẻ mồ côi mất tích không rõ nguyên nhân. Cho Sở tổng một lời giải thích đi.
Cô nhi viện chúng tôi đều kinh doanh bình thường. Trẻ con đều theo quy trình thông thường rời đi. Không có vấn đề gì cả. Không có vấn đề. Vậy tại sao những đứa trẻ này về sau không có tin tức gì nữa? Lưu viện trưởng, ông rõ ràng là đang nói dối. Tôi nói bình thường là bình thường. Nếu không có việc gì, vậy tôi đi đây. Nếu ông dám đi, tôi sẽ bảo Sở tổng rút vốn. Cô thật là ngu xuẩn. Nếu đã như vậy, Sở Vân Vân muốn rút vốn thì cứ để cô ta rút vốn. Cô nhi viện Thiên Minh tôi không thiếu tiền. Xem ra ông cũng là một thành viên của tổ chức buôn bán. Giờ đặt trước mặt ngươi có hai con đường. Thứ nhất là khai ra kẻ chủ mưu đứng sau. Thứ hai, ngỏm, không ai dám đe dọa ta. Đứng sau lưng ta là Tôn gia, là Thiên Dược Hiệp hội. Bọn bây ai dám động đến ta, khiến chúng nó câm miệng mãi mãi cho ta. Lưu viện trưởng, ta khuyên người tốt nhất đừng giở trò. Chỉ là một Tôn gia còn con, ta còn chẳng để vào mắt. Cho dù là chiến thần Tưởng Vũ hay là viện trưởng chấp pháp viện, chỉ cần ta ra lệnh một tiếng, bọn họ cũng phải quỳ xuống cho ta. Huống chi là ngươi. Ngươi đây là ăn nói ngông cuồng, vô pháp vô thiên. Tốt nhất bây giờ hãy thả ta đi. Nếu không Tôn gia nhất định sẽ diệt cả họ nhà ngươi. Lâm Khiếu, hay là huynh cứ đi trước đi. Tôi không muốn liên lụy huynh. Đắc tội hắn chính là đắc tội với cả Tôn gia, đắc tội với cả thiên hội. Tề tiểu thư, hắn đây là tự chui đầu vào lưới. Tưởng Vũ, trong 3 phút bảo viện trưởng chấp pháp viện đến gặp ta. Làm người vẫn là đừng quá tự cao tự đại. Thằng nhãi, tự cao tự đại là ngươi đấy. Ai đang đợi ta vậy? Lý viện trưởng, sao ngài lại tới đây? Ta đến để chuẩn bị. Viện trưởng Lý, viện trưởng cô nhi viện, bắt ngươi về quy án. Lâm tiên sinh, ngài nói xem nên xử lý hắn thế nào? Ép hắn khai ra nơi giam giữ con tin, nếu không thì ngỏm. Vâng. Lý viện trưởng, hình như ngài nhầm rồi. Người này nên bắt là hắn ta mới đúng. Tất cả đều là hắn ta vu khống tôi. Ngài hãy thả tôi ra, đi bắt hắn ta. Ngoan cố lươn lẹo, tiếp tục đánh cho ta. Đánh đến khi nào hắn khai thì thôi. Nói hay không? Tôi không biết. Tôi cái gì cũng không biết. Các người cứ đánh ngỏm tôi đi. Tôi cũng chẳng biết gì cả. Lưới trời lồng lộng, cái ác bất diệt. Lưu viện trưởng, ngươi hãy suy nghĩ cho kỹ. Cho dù kẻ chống lưng cho ngươi là Tôn gia, thì bọn họ cũng chỉ bỏ xe giữ tướng thôi. Ngươi thật sự không nói sao? Tôi cái gì cũng không biết. Tôi vô tội mà. Mau thả tôi ra. Tất cả những chuyện này đều là bọn họ ép tôi làm. Lâm tiên sinh, xin ngài chỉ thị kế hoạch hành động tiếp theo. Bắt Tôn Thiên Vạn, ép hắn khai ra nơi giam giữ con tin. Tôn thiếu, Lưu viện trưởng đã khai ra thân phận của ngài. Ngài nhất định phải nhanh chóng chuyển rời con tin. Lưu viện trưởng, đã nghe được bao nhiêu rồi? Thì ra là ngươi đứng sau thao túng tất cả, lấy những đứa trẻ ở cô nhi viện Thiên Minh làm nguồn cung cấp nội tạng buôn bán, dùng tính mạng của những đứa trẻ này để kiếm tiền. Sở tiểu thư chỉ là dùng nội tạng của chúng để cứu sống những người có giá trị hơn. Đó là vinh hạnh của chúng. Có phải trong mắt các ngươi, những đứa trẻ này căn bản không phải là người, chỉ là một món hàng để các ngươi kiếm được khoản tiền cách xù, một công cụ? Không sai, Sở tiểu thư quả nhiên thông minh tuyệt đỉnh. Tôi còn luyến tiếc không muốn lấy mạng cô nữa, nhưng cô biết quá nhiều rồi. Vậy đi, tôi cho cô một cơ hội làm nữ nhân của tôi. Tôi sẽ tha mạng cho cô. Mơ đi. Nếu bây giờ ngươi chịu hối cải, khai ra nơi giam giữ lũ trẻ, coi như là chuộc tội. Nếu không khó thoát. Lâm Khiếu đang trên đường đến đây rồi, tự lo liệu đi. Sở tiểu thư, cô đúng là không uống rượu mời, lại muốn uống rượu phạt. Trói cô ta lại cho ta. Dạ. Tôn Thiên Vạn, người nhất định sẽ phải trả giá cho những việc người đã làm. Trả giá chỉ bằng con nhóc này, hay tên ăn mày hôi hám đó. Cứ để hắn ta đến đây, ta muốn xem trước mặt hắn ngủ với nữ nhân của hắn, tên nhát gan đó sẽ phản ứng thế nào. Người vô sỉ, nhóc con, người dám đánh ta? Dám động vào nữ nhân của ta,
không thể tha thứ. Tốt lắm, bây giờ đã đến đủ rồi. Chúng ta cùng tính nợ mới lẫn nợ cũ. Bắt hết bọn chúng lại cho ta. Tôn Thiên Vạn, ngươi thật là uy phong. Ta thấy nếu không phải ta là viện trưởng chấp pháp viện này, thì sau này trước đó là của ngươi rồi. Viện trưởng, chuyện nhà họ Tôn ông đừng xen vào. Hôm nay ta sẽ không tha cho bất kỳ ai trong số chúng. Xin lỗi, hôm nay tôi đến đây theo lệnh của Lâm tiên sinh để bắt ngươi. Lâm tiên sinh? Lâm tiên sinh nào? Không lẽ lại là tên vô dụng đó chứ? Viện trưởng, nếu ông bị uy hiếp, cứ nói thẳng. Tôn Thiên Vạn, ta có thể cho ngươi một cơ hội. Khai ra nơi giam giữ con tin, ta có thể cân nhắc để ngươi ngỏm toàn thây. Kẻ ngỏm không toàn thây là ngươi. Viện trưởng, chỉ cần hôm nay ông không nhúng tay vào, nhà họ Tôn tôi nguyện dâng tặng ông 100 tỷ mỗi năm. Bản viện trưởng từ chối bất kỳ hành vi vi phạm pháp luật nào. Vậy nên ngươi vẫn nên ngoan ngoãn nói ra nơi giam giữ con tin. Đó là đáng đời bọn chúng. Ta nói cho ngươi biết, đám rác rưởi đó chỉ có một chút giá trị, chính là ta. Chính ta đã khiến mạng sống của chúng thể hiện ra giá trị. Bọn chúng căn bản không cần ngươi đến thay chúng đòi lại công bằng. Mau thả ta ra. Bớt nói nhảm. Nói hay không, cha ta sẽ không tha cho ngươi đâu. Không nói phải không? Ngỏm. Ta nói. Ta chỉ phụ trách việc mua sắm thiết bị y tế đối ngoại. Những việc khác ta hoàn toàn không biết, đều do cha ta phụ trách. Gọi điện cho cha ngươi. Cha, con sắp ngỏm rồi. Nói cho con biết nơi giam giữ con tin. Con không muốn ngỏm. Con thật sự không muốn ngỏm. Con trai, con làm sao vậy? Ai dám động đến con, ta sẽ băm thằng khốn đó ra. Là một tên phế vật họ Lâm. Hắn mang theo viện trưởng chấp pháp viện đến bắt ta. Con không muốn ngỏm. Con không muốn ngồi tù. Cha cứu con với. Họ Lâm, đây là nhân vật lớn nào vậy? Ngay cả chấp pháp viện cũng có thể điều động. Hắn tên gì? Lâm Khiếu. Cũng chỉ là tên trai bao, được Sở Vân Vân bao nuôi. Ta nói cho người biết, giữ mồm giữ miệng cho sạch sẽ. Ngươi mà còn dám bất kính với Lâm tiên sinh, cẩn thận chúng ta đánh nát miệng ngươi. Bảo cha ngươi, hạn cho ngươi 3 giây. Nói ra nơi giam giữ con tin. 3, 2. Cha, chúng thật sự dám lấy mạng người. 1. Ta nói, đừng động đến con trai ta. Tuy nhiên, các ngươi phải thả hắn ra trước. Nếu không ta tuyệt đối không mở miệng. Thả hắn ra. Cút đi. Xem nào, cuối cùng chẳng phải vẫn phải thả ta ra sao? Ngươi nhớ kỹ, ta sẽ khiến ngươi phải trả gấp vạn lần cái giá này. Ta đợi đấy. Tôn thiếu gia, ngài làm sao vậy? Tôi chỉ đi vệ sinh một lát. Ngài đã muốn đi rồi sao? Có phải con gái tôi tiếp đãi không chu đáo không? Vân Vân, hợp đồng thiết bị y tế đã ký với Tôn thiếu gia chưa? Mẹ, Sở gia chúng ta tuyệt đối sẽ không hợp tác với loại người này. Để hắn đi. Quách Phượng Hà, con gái bà nuôi dạy tốt lắm. Tôi nói cho bà biết, từ hôm nay trở đi, bà và con gái bà bị loại khỏi Sở gia. Còn ngươi đồ đáng ghét, ta sẽ khiến ngươi phơi thây ngoài đồng. Tất cả những chuyện này đều do ngươi mà ra. Đây là báo ứng của ngươi. Bây giờ bắt đầu. Về bảo cha ngươi thành thật khai báo. Ngươi muốn ngỏm à? Thiên đường có lối, ngươi không đi, vậy ta sẽ tiến ngươi xuống địa ngục sám hối. Lâm Khiếu, ngươi dám? Nếu ngươi lấy mạng ta, ngươi sẽ vĩnh viễn không tìm thấy tung tích con tin. Không ai dám uy hiếp ta. Dừng tay. Manh mối không thể đứt đoạn tại đây được. Tề tiểu thư. Lâm Khiếu, mau lại xem Tề tiểu thư. Sau đó sẽ tính sổ với Tôn Thiên Vạn. Cũng kịp, vợ yêu nói có lý. Nhưng hắn tội ngỏm khó tha. Lần này là tử tôn căn, lần sau sẽ lấy đầu ngươi. Đem thiếu gia các ngươi cút. Lâm Khiếu, chúng ta đưa Tề tiểu thư đến bệnh viện thôi. Tề tiểu thư yên tâm, cô sẽ không sao đâu. Lâm Khiếu, đợi Tề tiểu thư tỉnh lại, ngươi có cách nào xóa bỏ vết sẹo trên eo nàng không? Tất nhiên là không thành vấn đề. Xem ý nguyện của nàng thôi. Đúng rồi, ta về thu dọn một chút, nói với mẫu thân một tiếng. Ngươi về sau đừng dính líu đến Tôn gia nữa. Được.
Nước. Đây. Từ từ. Uống từ từ. Lâm tiên sinh, vì vụ án buôn bán nội tạng đã có manh mối, nên việc tìm hiểu sâu hơn không cần liên lụy đến anh nữa. Mời anh đi. Tề tiểu thư làm người phải có thủy có chung. Chuyện này cô không cần lo lắng, nhất định sẽ nhổ cỏ tận gốc bọn chúng. Hơn nữa, cô hiện tại vẫn là vị hôn thê trên danh nghĩa của ta mà. Lâm tiên sinh, lời này đừng để Vân Vân tỷ nghe thấy, kẻo nàng ấy sẽ không vui. Lâm Khiếu ta, thân chính không sợ bóng nghiêng. Hơn nữa hiện tại cô đang bị bệnh, ta càng nên ở lại chăm sóc cô. Sao có thể để cô một mình rời đi chứ? Chỉ là không biết vết sẹo đáng sợ này của tôi có thể biến mất không? Chỉ cần Tề tiểu thư vén áo lên, ta nhất định sẽ khiến nó biến mất hoàn toàn. Vén áo lên. Đúng, vén áo lên sẽ tiện hơn. Vậy Lâm tiên sinh, nhẹ nhàng thôi, tôi sợ đau. Cô yên tâm, lúc đầu có thể hơi đau một chút, về sau sẽ rất dễ chịu. Vậy thì anh chậm thôi. Hai người đang làm gì vậy? Phụ thân. Lâm Khiếu, tiểu tử này hại ta, biến thành thái giám, thành một kẻ không ra nam không ra nữ. Phụ thân, ta nhất định phải lấy mạng hắn, con yên tâm. Ta nhất định sẽ để con tự tay lấy mạng hắn, để trả mối hận trong lòng con. Phụ thân, Thiên Dược Hội chẳng phải có rất nhiều thần y sao? Gọi bọn họ đến cứu ta. Xin lỗi Tôn thiếu, Thiên Dược Hội chúng tôi cũng bó tay. Còn ta hôm nay đến đây là để lấy mạng các ngươi. Thì tốt giữ xe. Thiếu chủ, thuộc hạ không hề tiết lộ cái gì cả. Ngài nhất định phải nghĩ cách cứu con trai tôi. Tuyệt đối không thể để hương hỏa nhà họ Tôn bị dập tắt. Các ngươi là chẳng nói gì cả, nhưng mà đã tra ra các ngươi rồi. Các ngươi chỉ có thể ngỏm. Hãy để manh mối đều đứt đoạn tại các ngươi. Khoan đã, ta có thể lấy mạng chúng để trừ hậu họa. Nói, ta quen biết Chiến Vương, tuyệt đối sẽ không liên lụy đến Thiên Dược Hội. Được, ta cho các ngươi một cơ hội chuộc tội. Chỉ cần các ngươi có thể làm cho tất cả manh mối đều đứt đoạn tại đây, ta sẽ cho con trai ngươi lại trở thành một người đàn ông. Được. Cảm ơn thiếu chủ. Lâm Khiếu, có tin tức về con tin chưa? Vẫn chưa. Ta đoán tên khốn đó 8 phần là không muốn nhận trách nhiệm. Không, ta đến để tự mình nói cho ngươi biết. Ta thấy các ngươi rõ ràng là không biết hối cải, nhưng đến cuối cùng các ngươi sẽ phát hiện tất cả những gì các ngươi làm chỉ là ngu ngốc mà thôi. Ngươi chính là Lâm Khiếu, dám phế con trai ta. Hôm nay ta sẽ băm ngươi ra. Chiến Vương, tên nhóc này làm phiền cô rồi. Chiến Vương, ngươi là thuộc hạ của ai? Lâm Khiếu, ngươi vậy mà ngay cả Chiến Vương cũng chưa từng nghe qua. Nàng ấy là nữ chiến vương duy nhất của đại hạ ta, từng đồ sát 5 nước trong một ngày, sắp trở thành một trong tứ đại chiến thần Vương Huệ Đình. Nếu ngươi biết điều, bây giờ cầu xin tha thứ, biết đâu có thể giữ lại cho ngươi toàn thây. Lâm Khiếu, sao còn chưa tự kết liễu tạ tội? Ta hỏi, ngươi là thuộc hạ của ai? Ngươi một đời chiến vương, vậy mà lại tiếp tay cho giặc. Ngươi căn bản không xứng xưng vương. Ta khinh. Chiến Vương rõ ràng là hắn ta, không phân biệt phải trái. Tôi muốn hắn ngỏm. Chiến Vương, năm đó cô được cha tôi ban ơn mới sống sót, cô nhất định phải biết ơn đáp nghĩa, lấy mạng bọn chúng. Lâm Khiếu, nhà họ Tôn từng có ơn với ta, vậy thì hôm nay ta chính là báo ơn. Chỉ đại diện cho thân phận cá nhân của ta Vương Huệ Đình, cũng không hổ thẹn với ngôi vị chiến vương của ta, càng không hổ thẹn với danh hiệu đứng đầu chiến thần. Lấy mạng. Chuyện gì vậy? Vương Huệ Đình,
Bây giờ ngươi dừng tay, vẫn còn kịp. Ít nói nhảm, lấy mạng ra đây. Chuyện gì vậy? Sao lại thế này? Vương Huệ Đình, bọn họ đều là thành viên của tổ chức buôn bán nội tạng. Ngươi chắc chắn muốn bất phân thị phi, giúp đỡ bọn họ. Ngươi nói bậy. Chiến Vương, năm xưa phụ thân ta khi cô chỉ còn thoi thóp đã cứu cô một mạng, thì cô phải biết ta và phụ thân đều là người tốt. Lâm Khiếu, hạng người đảo điên trắng đen như ngươi ta thấy nhiều rồi. Hôm nay nếu ta không thể đánh bại ngươi, ta tình nguyện từ bỏ ngôi vị chiến vương, không để mất mặt chiến thần. Khoan đã, 3 phút, ta sẽ cho ngươi biết hành vi của ngươi ngu xuẩn đến mức nào. 3 phút nữa xuất hiện trước mặt ta. Ngươi dám bất kính với bổn vương, Chu Di cửu tộc, ai dám? Vương Huệ Đình bái kiến chiến thần. Không biết chiến thần đến đây vì sao? Vương Huệ Đình, Lâm tiên sinh là ân nhân của ta, ngươi là thuộc hạ của ta. Ngươi dám Chu Di cửu tộc Lâm tiên sinh, e là phải tính cả ta vào đó. Thuộc hạ không dám. Lâm tiên sinh, ngài thấy xử trí thế nào? Chiến Vương, Lâm Khiếu chỉ là một tên ăn mày hôi hám, làm sao có thể quen biết chiến thần chi chủ Diệp Thiên. Ta thấy đối phương rõ ràng là thuê một diễn viên, mượn danh nghĩa chiến thần để lừa bịp thiên hạ. Con ta nói không sai. Nếu không, tại sao hắn lại muốn ngài nghe theo sự điều khiển của hắn? Đây rõ ràng là mượn thân phận của ngài. Chiến Vương, ngàn vạn lần đừng để lũ tiểu nhân này lợi dụng. Ngươi dám nghi ngờ ta? Không phải. Chiến Vương, người không biết thuật dịch dung đại hạ đã lưu truyền ngàn năm. Lỡ như người này lợi dụng thuật dịch dung giả dạng thành chiến thần để làm tổn hại danh dự của chiến thần, ngươi chớ có lơ là. Ngươi có biết mạo danh chiến thần đại hạ sẽ ra sao không? Quân lệnh, ai dám mạo danh? Thuộc hạ biết lỗi, xin chiến thần trách phạt. Nếu các ngươi còn dám đảo lộn trắng đen, lập tức toi mạng. Vâng, là người của Thiên Dược Hội sai khiến tôn gia chúng tôi bắt nhốt trẻ em của cô nhi viện Thiên Minh. Bọn chúng ở tầng hầm của Thiên Dược Hội. Tất cả những chuyện này đều không liên quan đến tôn gia chúng tôi. Mong đại nhân xử lý khoan hồng. Diệp Thiên, ngươi dẫn Vương Huệ Đình đến tầng hầm Thiên Dược Hội giải cứu con tin. Đưa bọn họ đi. 3 ngày sau tập hợp tại Thiên Minh hội sở. Vâng. Ngươi vẫn chưa định khai thật thân phận với ta. Lâm Khiếu, chàng rốt cuộc khi nào mới chịu tin ta? Phu nhân, không phải ta không tin nàng, mà là cho dù ta có nói ra, e rằng nàng cũng chẳng tin. Cái cớ này. Vậy được rồi. Thật ra ta là điện chủ Long Vương Điện. Những kẻ như Tưởng Vũ, Diệp Thiên đều là thuộc hạ của ta. Cái gì? Chiến thần Tưởng Vũ, thủ phủ thế giới, Diệp Thiên cũng là thuộc hạ của chàng sao? Lâm Khiếu, ta biết chàng có chút bản lĩnh, nhưng chàng cũng đừng nói những lời hoang đường như vậy chứ. Đây là gì chứ? Kể cả là đường chủ cứu thế đường, Dịch Tùng, thì cũng phải nghe theo sự sai khiến của ta. Cho nên sau này phải đối xử tốt với phu quân đấy. Nghe rõ chưa? Chàng muốn ăn đòn hả? Được rồi, ta đã nhận được tin tức. 3 ngày nữa sẽ có một buổi đấu giá diễn ra tại Thiên Minh hội sở. Lần này nhất định phải tóm gọn bọn chúng. Phu nhân, chúng ta đi ăn thôi, ta đói bụng lắm rồi. Lâm Khiếu, chuyện chưa giải quyết xong, chàng đã muốn ăn cơm rồi. Nói đi, hôn ước của chàng và Tề tiểu thư định khi nào thì hủy bỏ? Lâm Khiếu, tôi đã thích anh rồi, tuyệt đối sẽ không hủy bỏ hôn ước với anh đâu. Cái này, Lâm Khiếu, ai mới là vợ chàng? Hai vị, như thế này đi, sau khi buổi đấu giá kết thúc, ta nhất định sẽ cho hai vị một câu trả lời. Lâm Khiếu ta là một nam nhân đàng hoàng,
Đã nhận định một người thì sẽ là cả đời. Nếu đã như vậy, vậy anh hãy tránh mặt một chút. Chuyện gì mà cần phải đuổi tôi đi mới nói được vậy? Bí mật giữa con gái chúng tôi. Thôi được, cục cưng. Tề tiểu thư, tôi là bạn gái được Lâm Khiếu thừa nhận, còn cô chỉ là vị hôn thê do sư phụ anh ấy định ra mà thôi. Nếu đã vậy, chi bằng chúng ta cạnh tranh công bằng đi. Được lắm. Đến lúc đó, tại buổi đấu giá, cùng tôi cầu hôn Lâm Khiếu. Khi đó, chỉ cần xem tâm ý của Lâm Khiếu là được. Được. Phu nhân, hai người nói chuyện xong chưa vậy? Y tá nói, có thể xuất viện rồi. Được, vậy chúng ta về nhà thôi. Được. Vừa rồi hai người đã nói gì vậy? Cho chàng một bất ngờ. Buổi đấu giá 3 ngày nữa sẽ biết thôi. Bất ngờ sao? Vậy ta thật nóng lòng mong chờ. Phụ thân, Tôn gia phụ tử đã xa lưới rồi. Vị trí con tin ta đã sắp xếp người chuyển đi rồi. Làm tốt lắm. Là ai đã bày mưu tính kế tất cả những chuyện này? Là Sở Vân Vân nuôi một tên trai bao. Lâm Khiếu. Vậy thì cứ để Lâm Khiếu ngỏm, để cho mọi người thấy. Vâng, con trai sẽ đi ngay bây giờ. Phái 2 sát thủ đẳng cấp thế giới, tuyệt đối không tha cho hắn. Tề tiểu thư, tối nay hãy nghỉ ngơi cho khỏe. Chúng ta cũng đi ngủ thôi. Ai thèm ngủ với ngươi chứ? Tối nay ta sẽ cho các ngươi ăn giấc ngàn thu. Ai phái các ngươi tới? Hỏi Diêm Vương đi. Là ai của Thiên Dược Hội phái các ngươi tới tìm cái ngỏm? Người đáng ngỏm là ngươi. Bây giờ ngươi thả hai nàng ra, ta có thể tha cho các ngươi một con đường sống. Bớt nói nhảm. Cho ngươi 3 giây. Nếu không, ta sẽ lấy mạng cả hai nàng. Lâm Khiếu, ta ra lệnh cho ngươi cứu Tề tiểu thư, đừng lo cho tôi. Không, Lâm Khiếu, ngươi hãy cứu Vân Vân tỷ trước. Tất cả những chuyện này đều là do ta mà ra. Có khả năng nào không? Cả hai người các ngươi đều không cần phải ngỏm. Nói ra kẻ chủ mưu đằng sau. Ta là Nhất Đại Thần Y. Có rất nhiều cách để cho ngươi sống không bằng ngỏm. Muốn ngỏm cũng không được. Nếu ngươi không muốn thử loại thân thể tan nát nhưng thần trí vẫn tỉnh táo cơn đau đó, thì nói cho ta biết. Ta có thể nói cho ngươi biết, nhưng ngươi phải hứa thả chúng ta ra. Được. Là con trai của Phó Hội trưởng Thiên Dược Hội, Tiêu Thành Uy. Quả nhiên là Thiên Dược Hội đứng sau giật dây. Ta giữ lời hứa. Các ngươi cút đi. Đa tạ. The film was translated and narrated by M Media. Lâm Khiếu, sư bá nghe mấy người Tưởng Vũ nói, ngươi đang điều tra vụ án buôn bán nội tạng, trừ hại cho dân, nên đặc biệt đến Thiên Thành vào ngày vụ án kết thúc, để ngươi trước mặt mọi người tiếp nhận toàn bộ thế lực của Long Vương Điện ta, không được phản bác. Sư bá, rốt cuộc ai mới là điện chủ Long Vương Điện? Muốn ra lệnh cho sư phụ ngươi và mấy vị sư bá chúng ta, ngươi cứ chờ chính thức tiếp nhận vị trí tôn chủ đi. Tưởng Vũ bảo ta chuyển lời cho ngươi. Hai cha con Tôn gia đã khai ra là Phó Hội trưởng Thiên Dược Hội và con trai ông ta đã ngầm phá hoại. Ngày mai chúng ta gặp lại. Lâm Khiếu, lẩm bẩm cái gì thế? Không có gì. Chờ chuyện này kết thúc, ta cũng chuẩn bị cho các ngươi một bất ngờ. Bất ngờ? Lâm Khiếu, ta cảnh cáo ngươi, bây giờ phải nói cho chúng ta biết. Gấp cái gì? Ngày mai các ngươi sẽ biết. Tề tiểu thư, ngày mai buổi đấu giá tại Thiên Minh hội sở còn một trận ác chiến phải đánh. Nghỉ ngơi sớm đi. Phụ thân, người của tôi ám sát thất bại rồi. Buổi đấu giá ngày mai e rằng bọn chúng sẽ đến quấy rối. Vậy thì báo xuống dưới, khiến hắn có đến mà không có về. Buổi đấu giá ngày mai
Hạ độc Lâm Khiếu. Đúng vậy. Buổi đấu giá ngày mai, chúng ta có thể bố trí hương độc trước. Không màu không mùi, dùng xong là hết. Cho dù ngỏm, cũng tra không ra manh mối. Những người còn lại, chỉ cần trong đồ dùng của bọn chúng đặt thuốc giải là được. Quả nhiên, gừng càng già càng cay. Con trai sẽ đi sắp xếp ngay. Lần này nhất định phải cướp lấy vị trí phó hội trưởng Thiên Dược Hội. Lật đổ sao? Tôi thấy hội trưởng Thiên Dược Hội e rằng cũng khó thoát khỏi liên lụy. Tề tiểu thư nói đúng. Hội trưởng vì tuổi cao sức yếu, trao quyền cho phó hội trưởng, khiến hắn nảy sinh dã tâm, mới gây ra đại họa. Tôi đã báo cho viện trưởng chấp pháp viện, một khi yến tiệc bắt đầu, chúng ta sẽ vạch trần sự thật. Tất cả mọi chuyện sẽ kết thúc trong ngày hôm nay. Chúng ta vào thôi. Đi thôi. Thằng nhãi danh từ đâu tới? Cút ngay cho tao. Thằng danh, mày nói ai đấy? Thằng danh, nói mày đấy. Hai người đẹp. Đi với hắn ta chi bằng đi với anh. Anh tuy chỉ là bảo vệ, nhưng anh là bảo vệ của Thiên Dược Hội. Đồ chó mắt coi thường người. Mày có tư cách gì bảo tao cút? Em gái à? Mày dám mắng tao? Chán sống. Chúng ta vào. Không có thư mời cấm vào. Nếu Lâm Khiếu ta hôm nay nhất quyết phải vào thì sao? Vậy thì là không uống rượu mời, lại muốn uống rượu phạt, tự chuốc lấy khổ. Người đâu? Đánh gãy chân của nó, ném ra khỏi Thiên Minh hội sở. Vào thôi. Hóa ra là Hồng Môn Yến. Báo với thiếu gia nhà các ngươi, Lâm Khiếu đến rồi. Đi thôi. The film was translated Tôi thấy and narrated by hơi chóng mặt. Media. Hôm nay, vật phẩm đầu tiên được đấu giá. Cái này được đấy. Trái tim, chất lượng cực tốt. Giá khởi điểm 5 tỷ. Mua đi. Có người trả 8 tỷ. 8 tỷ lần 1, 8 tỷ lần 2, 8 tỷ lần 3. Chốt. Tiếp theo, mời Trương tiên sinh lên nhận. Cảm ơn Thiên Dược Hội đã cho vợ tôi cơ hội sống lần thứ hai. Cảm ơn. Dừng tay. Nơi này bị phong tỏa. Ngươi là ai? Dám đến phá hoại Thiên Dược Hội của ta? Ta Lâm Khiếu, đến thay trời hành đạo. Ta thấy hôm nay ngươi đến đây là để quấy rối. Buổi đấu giá của Thiên Dược Hội là nơi chính quy. Ngươi hỏi bọn họ xem họ có cần không. Ta mặc kệ chính quy hay không. Hiện tại ta chỉ biết ta có rất nhiều tiền. Ta không muốn vợ ta ngỏm. Vợ ta bây giờ rất cần nó. Ngươi đưa nó cho ta. Nghe thấy không? Cút cho ta. Đó là tất cả bọn họ đều bị ngươi che mắt rồi. Ta có thể nói rõ ràng với các vị ở đây. Hiện tại trong buổi đấu giá nội tạng, tất cả nội tạng đều là ngỏm bất thường, được lấy từ xác người sống. Hành vi độc ác như vậy, tất cả đều là vì phú quý tột đỉnh. Còn những người các ngươi đều là đồng lõa. Các ngươi còn không dừng tay. Đây chính là Thiên Dược Hội. Đây chính là thương hiệu lâu đời của Thiên Thành. Sao ngươi dám vu khống nó tàn hại người vô tội? Sao ngươi dám khẳng định những người ở đây đều là đồng lõa? Ngươi thật là không biết trời cao đất dày. Nói suông không bằng chứng. Có bản lĩnh thì ngươi đưa ra bằng chứng. Bằng chứng? Bằng chứng chính là những nội tạng này. Tất cả đều là của những đứa trẻ ở cô nhi viện Thiên Minh. Là từ thân thể nóng hổi của chúng mà lấy ra. Các ngươi còn muốn bằng chứng gì nữa? Thật là hoang đường. Thiên Dược Hội ta, tất cả đều là chính quy. Được, vậy ngươi nói cho ta biết, những nội tạng này từ đâu mà có? Nói. Không nói được nữa rồi. Vậy ngươi để người biết. Đến nói cho ta biết đi. Vậy để ta nói cho ngươi biết. Đây là do đại hạ ủy quyền. Ta đứng trước mặt mọi người chính là vì tuân theo bổn phận của người thầy thuốc, cứu chữa thiên hạ. Ta đã cứu vô số người, hóa ra đổi lại được kết cục như ngày hôm nay. Được. Vậy thì bây giờ dừng lại. Không, không thể dừng lại hội trưởng. Tên này chính là lang băm.
Ngươi phải xin lỗi hội trưởng. Xin lỗi. Nếu không thì ngươi đừng hòng rời khỏi đây. Xin lỗi. Ai dám bắt Lâm Khiếu xin lỗi? Các ngươi không phải muốn bằng chứng sao? Vậy ta cho các ngươi bằng chứng. Những đứa trẻ trong ảnh này nội tạng đều đã biến mất. Những bằng chứng này đủ chưa? Một tấm ảnh thì có thể chứng minh được gì? Ta thấy ngươi và Lâm Khiếu này chính là đồng bọn, muốn vu khống hội trưởng, mưu lợi từ đó. Ta thấy tên này rõ ràng là trai bao của nữ nhân này. Thật là đồ bỏ đi. Lời của một kẻ vô dụng. Các người nói xem, có cần thiết phải nghe không? Tôi phải đi rồi, vợ tôi không thể chờ được nữa. Ngươi có thể đi, nhưng trái tim này phải để lại. Đây là bằng chứng phạm pháp của bọn chúng. Ngươi không thể mang đi. Cút, ta nói cho ngươi biết. Tất cả mọi thứ ở đây đều không liên quan đến ta. Ta chỉ cần vợ ta sống. Nếu biết điều thì mau cút đi cho ta. Đừng cản đường ta. Còn nữa, trái tim này ta đã mua rồi. Bây giờ nó là của ta. Ta có quyền mang nó đi. Vậy những người đã ngỏm thì sao? Mạng vợ ngươi là mạng. Mạng những đứa trẻ này không phải là mạng sao? Hãy để hắn ta đi. Vợ hắn ta vô tội. Người của tòa án phía sau sẽ bắt những kẻ giữ trái tim mang đi. Còn các ngươi, những kẻ có tội, ta khuyên các ngươi đừng xen vào việc của người khác. Các ngươi căn bản không có tư cách bắt chúng ta. Ngươi cút cho ta. Ở đây không có kẻ lấy mạng người, cũng không có đồng phạm. Nếu có, chính là các ngươi. Chỉ có kẻ lòng dạ bất chính mới có thể nghĩ ra chuyện độc ác như vậy. Ngươi. Lâm Khiếu, chuyện gì đang xảy ra vậy? Không sao. Tẩy tủy đan bắt đầu phát huy công hiệu rồi. Ngươi cũng sắp ngất xỉu rồi. Sắp rồi. Hai người các ngươi cũng đã lột xác. Đây nhất định là tai họa giáng xuống. Và người tiếp theo chính là ngươi. Họ chỉ là uống tẩy tủy đan của ta, 3 giây sau sẽ tỉnh lại, cường tráng thân thể. Hoàng Mao Tiểu Nhi, ta thấy đây chính là cái cớ ngươi dùng để che giấu sự thật. Đàn bà của ngươi cả đời này sẽ không tỉnh lại nữa. Còn ngươi chính là hung thủ lấy mạng họ. Được thôi, vậy thì ngươi cứ chờ xem. Đồ vô dụng. Hết thời gian rồi. Lâm Khiếu, chuyện gì vậy? Đương nhiên là hội trưởng đại nhân muốn ta Lâm Mỗ Ngỏm cố ý thả hương độc trong không khí, không màu không mùi, muốn lấy mạng ta, cuối cùng lại đổ tội cho tai họa, để ta mang theo tiếng xấu cả đời mà ngỏm. May mà ta là tiểu thân y Mãng Sơn, nhìn thấu được quỷ kế của hắn. Hương độc, hương cái khỉ gì độc? Ở đây căn bản không có đốt hương. Hội trưởng, đuổi bọn họ ra ngoài. Đuổi ra ngoài. Nếu mọi người đã đồng ý, vậy ta sẽ bắt người này mang đi. Lâm Khiếu, ngươi thua rồi. Ta sợ quá à. Viện trưởng chấp pháp viện, hội trưởng Thiên Dược hội đã đến. Trải qua kiểm tra của chấp pháp viện, xác định phó hội trưởng Thiên Dược hội cùng con trai hắn chính là kẻ chủ mưu đứng sau vụ án mua bán nội tạng. Những kẻ tham gia, viện trưởng trại trẻ mồ côi Thiên Minh, cha con họ Tôn, đã sát hại 10.082 người. Trước tiên mang tội nhân ra ngoài. Lưới trời lồng lộng, thư mà khó lọt. Mang bọn chúng đi, là bọn chúng vu oan giá họa cho tôi. Các ngươi không thể mang ta đi. Ta nói cho các ngươi biết ta không nhận. Lâm Khiếu, ta không thua. Ngươi không có chứng cứ. Chứng cứ? Những đứa trẻ ngỏm oan ở trại trẻ mồ côi chẳng phải là chứng cứ sao? Lời khai của đồng bọn ngươi chẳng phải là chứng cứ sao? Còn cả những đứa trẻ bị giam cầm dưới hầm Thiên Dược hội của ngươi, bao gồm cả những nội tạng này, cái nào chẳng phải là chứng cứ? Ngươi còn muốn chứng cứ gì nữa? Vâng, Mạnh Lâm tiên sinh đã cứu được con tin. Tổng cộng 1 vạn người. Sao huynh lại mang theo một đứa trẻ đến đây? Anh trai, là muội tự muốn đến. Muội muốn tận mắt chứng kiến lũ người xấu này xa lưới. Muội tin thế giới này đối với tất cả mọi người đều ấm áp và công bằng. Anh trai, muội muốn thấy lũ người xấu này phải trả giá đắt.
Cô bé, muội dám đứng ra tố cáo hắn, rất nguy hiểm đấy. Muội không sợ, muội tin rằng thế giới này tươi đẹp. Muội muốn an ủi chị gái đã mất của muội. Thế giới rực rỡ, muội không khuất phục trước kẻ xấu. Không ai khuất phục cả. Thế giới thật tươi đẹp. Tất cả tội ác đều sẽ phơi bày dưới ánh mặt trời chói chang. Tiêu Tông Dương, ngươi có nhận tội không? Tôi không có tội. Là tất cả các ngươi đang lừa tôi. Là tất cả các ngươi đang ép buộc tôi. Nhân chứng vật chứng đều có đủ. Ngươi còn dám chối cãi? Mang hắn ta ra ngoài cho ta. Kể từ hôm nay thi hành án tử. The film was translated and Các ngươi hãy narrated thả by con trai ta ra. M-Media. Nó vô tội. Ngươi, tội không thể tha thứ. Đem tất cả bọn chúng đi. Hút hết đi lũ người các ngươi. Căn bản là không thể đổi lại những sinh mạng đã mất. Trả nợ con trả. Lâm tiên sinh, ngài thấy thế nào? Đi thôi. Giờ mọi chuyện đã rõ ràng. Tôi xin được từ chức hội trưởng. Ta tuổi đã cao, lực bất tòng tâm, lại để Tiêu Tông Dương gây ra đại họa động trời như vậy. Ta khó mà chối bỏ trách nhiệm. Nhưng Lâm tiên sinh đã xoay chuyển tình thế. Hy vọng sau này Lâm tiên sinh có thể dẫn dắt Thiên Dược Hội ngày càng lớn mạnh. Đảm nhiệm chức hội trưởng, tôi không thể đảm nhiệm chức hội trưởng. Kính mong hội trưởng hãy tìm người khác tài giỏi hơn. Không, vẫn nên để cậu đảm nhiệm. Chân nhân của Long Vương Điện, Diệp Thiên của tập đoàn Thiên Hạ, Tưởng Vũ người đứng đầu tứ đại chiến thần, Dịch Tùng đường chủ cứu thế đường. Bái kiến tôn chủ. Mong tôn chủ kế vị. Đại sư bá, giờ nhiệm vụ đã hoàn thành. Tôi chỉ muốn về nhà cưới vợ sinh con, sống cuộc sống bình thường. Trước tôn chủ tôi xin miễn. Lâm Khiếu, cưới tôi nhé. Trời ơi bà xã Tề tiểu thư, đây là điều bất ngờ mà mọi người chuẩn bị sao? Đây rõ ràng là kinh hãi mà. Trước mặt bao nhiêu người như vậy, tôi từ chối ai cũng không được. Vậy mọi người đứng dậy trước đi. Chúng ta về nhà rồi nói tiếp. Đại sư bá cũng đứng dậy đi. Trước tôn chủ, để tôi suy nghĩ thêm. Tôn chủ, Long Vương Điện chúng tôi đã mời rộng rãi các gia tộc danh môn vọng tộc ở Nam tỉnh, sẽ được tổ chức trong vòng 3 ngày tiệc nghênh đón gió cho ngài. Nếu ngài không đồng ý thì chính là khiến Long Vương Điện chúng ta mất hết mặt mũi. Bây giờ ngươi chỉ có thể đi. Sư bá, ngươi đây rõ ràng là ép mua ép bán. Ta khi nào đã đồng ý? Ngươi mời mọi người rồi. Dù sao ta cũng không đi. Vợ Tề tiểu thư, chúng ta đi thôi. Lâm Khiếu, bây giờ có thể nói cho chúng tôi biết rồi chứ? Không. Trước đó, ta phải trả lời câu hỏi của các ngươi. Thật ra, ta là truyền nhân của Long Vương Điện. Chiến thần Tưởng Vũ gì đó, Diệp Thiên của tập đoàn Thiên Hạ gì đó, Dịch Tùng đường chủ cứu thế đường gì đó, đều là thuộc hạ của ta. Ngạc nhiên không? Bất ngờ không? Ngươi đừng làm loạn nữa. Thôi đừng nói chuyện này nữa. Mau nói cho chúng tôi quyết định của ngươi. Ta là truyền nhân của Long Vương Điện. Lần này xuống núi chính là để tìm kiếm người định mệnh, để sinh ra hậu duệ mạnh nhất của Long Vương Điện. Bây giờ nhiệm vụ đã hoàn thành, cũng là lúc nói cho các người biết rồi. Nếu không thì mấy người chiến thần Tưởng Vũ, Diệp Thiên, còn có Dịch Tùng, nhân vật lớn như vậy, sao có thể nghe lời ta? Lời này có thật không? Long Vương Điện là vượt trên cả triều đình đại hạ chúng ta, được vạn người tôn sùng. Lâm Khiếu, thì ra đây chính là bí mật mà ngươi che giấu. Đúng vậy. Vợ à, tôi chỉ muốn sống khiêm tốn thôi. Hơn nữa, tôi căn bản không muốn tiếp nhận thế lực to lớn này. Chỉ muốn cùng vợ sống một cuộc sống bình dị. Không đúng, Lâm tiên sinh, ngài vừa là người của Long Vương Điện, lại vừa là nhân vật lớn đứng sau Diệp Thiên và Tưởng Vũ. Tại sao từ trước đến giờ tôi cũng chưa từng nghe nói đến? Lâm Khiếu, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Đương nhiên là tôi không muốn để bọn họ biết. Nếu không, cửa nhà tôi sẽ bị đạp nát mất. Hơn nữa, quyền lực này là dùng chúng sinh đổi lấy. Áp lực như vậy, tôi không muốn gánh vác. Nói như vậy, ai ở bên cạnh ngươi, người đó chính là tôn chủ phu nhân. Đúng vậy. Được thôi, Lâm Khiếu, ngươi không nói sớm không nói muộn, lại cứ nói bây giờ. Có phải là muốn ta cùng Tề tiểu thư đều làm phu nhân của ngươi? Ngươi nói rõ ràng cho ta. Ta và Tề tiểu thư, ngươi rốt cuộc chọn ai?
Vân Vân, tôi đã sớm chọn cô rồi. Cô nói như vậy thật khiến tôi lạnh lòng. Mau gọi chồng đi. Người nằm mơ. Nếu người không gọi, ta sẽ cùng Tề tiểu thư ở bên nhau. Người dám? Vậy thì mau gọi chồng đi. Ngươi. Vân Vân tỷ, nếu ngươi không thích Lâm Khiếu, hay là vị trí tôn chủ phu nhân này, để ta thay ngươi đảm nhiệm. Không được. Vị trí phu nhân của Lâm Khiếu chỉ có thể là ta. Gọi chồng. Vị trí tôn chủ phu nhân sẽ là của ngươi. Lâm Khiếu, ngươi gan to lên rồi phải không? Còn tôn chủ phu nhân nữa, khi nào thì ngươi lại muốn trở thành tôn chủ? Bây giờ sư phụ và đại sư bá đã quyết tâm ép ta lên vị trí cao, nếu không cũng sẽ không. Tuyên bố 3 ngày sau tổ chức yến tiệc đón gió cho ta. Thông báo cho nhiều người như vậy chính là vì muốn ép buộc ta trở thành tôn chủ. Xem ra vị trí tôn chủ này ta không muốn làm cũng phải làm. Lâm tiên sinh, năng lực của ngài không cần bàn cãi, và trách nhiệm như vậy ngài cũng phải gánh vác. Còn ta giờ cũng đã báo thù cho ca ca để kẻ ác bị bắt. Vậy hôn ước của chúng ta đến đây coi như hủy bỏ, chia tay tại đây thôi. Tề tiểu thư. Lòng Vương lạnh phát sáng với cô. Nhất định là có nguyên nhân. Ta đã bẩm báo việc này với sư phụ. Xin mời Tề tiểu thư ở lại thêm vài ngày. Phải biết rằng Long Vương lạnh liên quan đến mạch sống của Long Vương điện ta, càng liên quan đến thiên hạ, không thể đùa giỡn. Nếu không sinh linh đầu thán, vậy thì phiền phức rồi. Sở Tử Phong, hắn tìm ta có việc gì? Sở Vân Vân, bây giờ ngươi hãy cút đến tập đoàn Thiên Hạ, lão phu nhân muốn gặp ngươi. Vân Vân tỷ, chuyện gì vậy? Lão phu nhân đột nhiên muốn gặp ta. Vợ à, bọn họ đến nhất định là không có ý tốt. Ta cùng ngươi đi, kẻo bọn họ lại bắt nạt ngươi. Bà nội, người tìm con. Sở tiểu thư, Diệp tổng mấy hôm trước đã bảo tôi gửi lời mời cho cô, đã được người nhà của cô tiếp nhận. Thiên Hạ tập đoàn chúng tôi, nhưng hợp đồng độc quyền đại lý này chỉ có thể do cô và tôi ký kết. Cô xem nếu không có vấn đề gì thì chúng ta sẽ ký hợp đồng luôn. Thay tôi cảm ơn Diệp tổng. Được, hợp tác vui vẻ. Sở tiểu thư, tôi còn chút việc. Cô cứ tự nhiên. Sở Vân Vân, đem hợp đồng cho ta. Đem lại đây. Xin lỗi. Người bảo ta tổng tài của Sở thị tập đoàn. Xin lỗi một tên phế vật. Ngươi tính là cái thá gì? Cũng dám sai khiến bổn thiếu gia làm việc. Cái gì? Ngươi là tổng tài của tập đoàn Sở thị. Không sai. Từ nay về sau, Sở Tử Phong chính là người phụ trách của tập đoàn Sở thị. Còn ngươi, sau này chỉ cần phó tá Tử Phong cho tốt là được. Sở ra sẽ không bạc đãi người đâu. Ta không đồng ý. Sở Tử Phong hắn có năng lực gì? Chính là hắn bằng sức lực của một mình đã khiến chuỗi vốn của tập đoàn sụp đổ. Kẻ như hắn dựa vào cái gì mà đảm nhiệm chức tổng tài? Vân Vân, bây giờ Tử Phong đã có được quyền đại lý độc quyền của tập đoàn Thiên Hạ. Còn ngươi, đối với tập đoàn Sở thị, căn bản chẳng làm được trò chống gì. Ngươi còn dám có ý kiến? Lão thái thái, tập đoàn Sở thị có thể hợp tác với tập đoàn Thiên Hạ là nhờ ta, nhờ Vân Vân. Ngươi phải nhớ kỹ, chỉ cần ta nói một câu, tập đoàn Thiên Hạ chính là của Vân Vân. Ngươi biết không? Cái này còn hơn cả bổn thiếu gia. Còn một câu nói, cái tập đoàn Thiên Hạ này đều là của Sở Vân Vân sao? Ngươi tưởng tập đoàn Thiên Hạ là do nhà ngươi mở ra? Đúng vậy. Lâm tiên sinh chính là người phụ trách thực sự của tập đoàn Thiên Hạ chúng tôi. Tổng tài tập đoàn Thiên Hạ, sao có thể như vậy được? Lâm Khiếu, hắn cùng lắm chỉ là một tên phế vật mà thôi, sao có thể là người phụ trách của tập đoàn Thiên Hạ được chứ?
The film was Dám bất kính translated với Lâm Tiên Sinh, and narrated by M. ta sẽ khiến Sở gia các ngươi từ hôm nay trở đi bị loại khỏi thiên thành. Đưa bọn chúng xuống cho ta. Dừng tay, tất cả dừng tay cho ta. Diệp tổng, rốt cuộc là chuyện gì đang xảy ra vậy? Được, vậy ta sẽ nói cho ngươi biết. Nếu không phải vì Lâm tiên sinh, tập đoàn Thiên Hạ chúng ta căn bản sẽ không phá lệ hợp tác với Sở thị các ngươi. Tất cả đều là do Lâm tổng phân phó. Sao có thể? Lão thái thái, không có gì là không thể cả. Nếu không phải vì có Vân Vân, ngươi nghĩ Sở gia bây giờ dựa vào cái gì? Chỉ dựa vào sự thiên vị của ngươi sao? Lâm Khiếu, dù ngươi có là tổng tài tập đoàn Thiên Hạ thì cũng là con rể Sở gia ta trước đã. Ngươi dám bất kính với bà nội? Con rể Sở gia sao? Các ngươi thật sự là thấy lợi quên nghĩa, ích kỷ, thật sự thấy ghê tởm. Bây giờ mới nghĩ đến, muộn rồi. Đưa đi. Lâm Khiếu, tất cả đều là hiểu lầm. Sở gia ta không thể sụp đổ. Vân Vân, ngươi mau nói giúp ta với Lâm Khiếu đi. Ngươi không thể trơ mắt nhìn tập đoàn ông nội ngươi một tay gây dựng nên bị sụp đổ chứ. Bà nội, những năm này con đã vì tập đoàn Sở thị mất bao tâm huyết. Từ chỗ tài sản âm đến nay đã dừng 10 điểm. Tất cả đều là do con nỗ lực mà có được. Thế mà bà chỉ một câu nói đã xóa bỏ toàn bộ công sức của con, hủy hoại tất cả. Con muốn để Sở Tử Phong, một tên phế vật như vậy làm tổng tài. Bà không sợ công sức đổ sông đổ biển sao? Bà nội, tất cả đều là do bà tự chuốc lấy. Sở Vân Vân, ngươi thật to gan. Đây là những gì ngươi nợ Sở gia ta. Nếu không phải vì ngươi, ông nội ngươi làm sao mà ngỏm được. Ngươi hãy trả lại cho Sở gia ta. Bà già, bà nói xuông. Tôi có tư cách thay Vân Vân đưa bà vào tòa án để trả lại công bằng cho cô ấy. Lâm Khiếu, Sở Vân Vân không phải là kẻ đơn giản như vậy. Bà nội, bà đang đổi trắng thay đen. Ông nội căn bản không phải do con hại ngỏm. Ông ấy ngỏm trong lúc tranh cãi với ngươi. Con đã làm sai điều gì? Nhóc con. Sao nào? Ngươi muốn nói ông nội ngươi là do ta hại ngỏm sao? Sở Vân Vân, ngươi thật là quá quắt. Giờ còn dám vu khống cả bà nội. Ta nói cho ngươi biết, ngươi lừa gạt ông nội, đòi ông nội quyền thừa kế Sở gia, mới khiến ông nội qua đời. Ngươi chính là kẻ lấy mạng ông nội, đồ đao phủ. Ngươi im miệng. Vân Vân, tôi tin tưởng cô tuyệt đối không phải là kẻ lấy mạng người. Rốt cuộc chuyện này là sao? 5 năm trước, ông nội muốn ta đảm nhiệm chức vụ tổng tài, muốn ta phát triển tập đoàn, nhưng bà nội không đồng ý, khiến ông nội ngỏm trong lúc tranh cãi. Vì vậy ta bắt đầu từ cấp cơ sở, từng bước dựa vào chính mình mà vươn lên. Chính là vì không muốn tâm huyết của ông nội bị hủy hoại trong tay Sở Tử Phong. Sở Vân Vân, cô thật là khoác lác. Cô dựa vào Sở gia cho cô thân phận và địa vị mới có được tất cả những thứ này. Lúc đó cô hoàn toàn có thể nói với ông nội cô không làm tổng tài này, để tôi làm. Bà nội và ông nội cũng sẽ không cãi nhau, cũng sẽ không gây ra đại họa như vậy. Tất cả những chuyện này đều là do cô. Ngươi im miệng. Sở Tử Phong, ngươi thật là ngông cuồng. Ngươi phải nhớ kỹ, nếu không phải nhờ có Vân Vân, Sở ra các ngươi sẽ không có ngày hôm nay. Ta sẽ bắt ngươi trả cái giá tương ứng. Diệp Thiên đánh gãy chân chó của hắn. Lâm Khiếu, ngươi giỏi cái gì chứ? Ta nói cho ngươi biết, ngươi xong đời rồi. Sau lưng ta chính là Mục gia Thượng Giang, muốn khiến tập đoàn Sở thị chúng ta sụp đổ. Ngươi còn chưa có tư cách này. Mục gia Thượng Giang chưa từng nghe qua. Diệp Thiên, ngươi có biết không, Mục gia Thượng Giang trước đây dùng 80% cổ phần đổi lấy quyền phụ trách cơ hội tiệc đón gió. Tán tài chân nhân đã đồng ý. Ngài xem, có nên hủy bỏ hay không? Lâm Khiếu, nghe thấy chưa? Mục tiểu thư nhà họ Mục đã giành được quyền phụ trách bữa tiệc lần này. Còn Sở gia ta cũng luôn có Mục tiểu thư chống lưng, cho nên Sở gia chúng ta cũng sẽ có cơ hội. Ý kiến quốc chủ đại hạ,
Ngươi sợ rồi chứ? Không cần suy nghĩ. Ta muốn để bọn họ tại bữa tiệc thần phục ta. Ra tay. Dạ. Đánh gãy chân chó của hắn. Sở Vân Vân, ngươi đáng ngỏng. Bà nội. Sở Vân Vân, có ngươi quả thật là bất hạnh của Sở gia ta. Trước là ông nội, bây giờ lại là bà nội phải không? Sở Tử Phong, nếu trong lòng ngươi thật sự có bà nội thì đưa bà ấy đến bệnh viện khám bệnh đi. Để họ đi đi. Vợ à, bà già này bệnh cũ tái phát, e là không cứu được nữa rồi. Lâm Khiếu, ngươi có ý gì? Xuất huyết não đột ngột, đưa đến bệnh viện e là mạng cũng không còn. Ngươi còn dám nói bậy bạ, ta xé nát miệng ngươi. Sở Vân Vân, ngươi cứ để chồng ngươi nguyên rủa bà nội như vậy sao? Bà nội sẽ không ngỏm đâu. Ta muốn đưa bà nội đến bệnh viện. Tôi không có. Lâm Khiếu, ngươi có cách nào cứu bà nội ta không? Đương nhiên là có. Chỉ cần ta ra tay giữ mạng cho bà ấy không thành vấn đề. Đổi lại là bác sĩ khác không có bản lĩnh đó đâu. Lâm Khiếu, vậy ngươi còn chờ gì nữa? Ngươi cứu bà nội ta đi. Tại sao ta phải cứu bà ta? Bà ta không thích ngươi, lại không công nhận ta là cháu rể. Ta dựa vào đâu mà nhận bà ta làm bà nội? Lâm Khiếu, ngươi cứ coi như là vì ta được không? Ta không muốn gánh thêm cái tội danh vô căn cứ này nữa, cũng không muốn nợ Sở gia một chút nào nữa. Sau chuyện này, ta và Sở gia sẽ không còn liên quan gì nữa. Thôi được rồi, chồng thật sự bó tay với ngươi. Sở Vân Vân, ngươi muốn hắn hại ngỏm bà nội sao? Hắn căn bản cái gì cũng không hiểu. Không đến lượt ngươi lên tiếng. Tôi tuyệt đối không có ý hại bà. Nếu bà có mệnh hệ gì, tôi Sở Vân Vân sẽ không được ngỏm tử tế. Lâm Khiếu, bắt đầu đi. Bà nội, bà nội bà tỉnh rồi. Bà nội, bà cuối cùng cũng tỉnh. Bà nội, bà thấy trong người thế nào? Bà không sao đâu, cứ yên tâm. Có bà ở đây, không ai dám bắt nạt con đâu. Sở thị tập đoàn nhất định là của con. Còn về đứa danh con kia, nó nhất định phải trả giá. Bà nội, biết bà như vậy, tôi đã không cứu bà. Lâm Khiếu, thôi, để họ đi đi. Cũng coi như báo đáp ơn dưỡng dục của Sở gia. Từ nay về sau tôi và Sở gia coi như không còn nợ nần gì nữa. Lần này nể mặt, Vân Vân, tôi tha cho ngươi một lần. Vậy thì chúng ta gặp nhau ở tiệc đón gió. Đến lúc đó, tôi sẽ cho ngươi biết những gì ngươi làm hôm nay ngu xuẩn đến mức nào. Lâm Khiếu, chúng ta gặp nhau ở tiệc đón gió. Cứ chờ xem. Bà nội, chúng ta đi thôi. Khoan đã. Tôn chủ, có nên loại bỏ Sở gia không? Loại bỏ. Đây là cái giá mà Sở gia phải trả. Được. Thông báo xuống. Loại bỏ Sở gia khỏi thiên thành của ta. Kẻ nào giúp đỡ Sở gia chính là đối đầu với thiên hạ tập đoàn của ta. Diệp Thiên, mày xong rồi. Muốn loại bỏ Sở gia chúng tôi, mày không có tư cách đó. Chúng tôi là người của Mục tiểu thư. Mục tiểu thư sẽ không đồng ý đâu. Mục Vô Song, cô ta chưa đủ tư cách đó. Tổng tài, tất cả các dự án của Sở thị tập đoàn đều bị rút vốn rồi. Chuỗi vốn sụp đổ rồi, hoàn toàn phá sản rồi. Sao lại thế này? Các người đã đánh gãy một chân của tôi rồi. Tôi đã trả giá rồi. Sao các người lại muốn tuyệt diệt? Đây chính là cái giá mà ngươi dám sỉ nhục tôn chủ. Lúc người bắt nạt Vân Vân, sao không nghĩ đến ngày hôm nay? Ngươi không phải có Mục tiểu thư làm chỗ dựa sao? Cô ta cho ngươi vinh quang tổ tiên à? Chúng ta đi. Lâm tiên sinh, tôn chủ quả thật là người có nguyên tắc. Đưa Sở lão phu nhân và Sở thiếu gia đi.
The film was translated and narrated by M Media. Vương thư ký, giúp tôi chuyển lời cho Mục tiểu thư. Trước 1 giờ chiều mai, tôi muốn gặp Mục tiểu thư. Xin ông, nhất định phải chuyển lời giúp tôi. Được Sở thiếu gia. Mục tiểu thư, bây giờ cô là người phụ trách bữa tiệc này. Cô có thể nói là một bước lên mây, thế bất khả đáng. Thật là đáng mừng. Mục tiểu thư, thân phận của cô bây giờ cao quý như vậy, mà nhà họ Sở chúng tôi vẫn luôn vì cô mà trung thành một lòng. Thế nhưng gần đây có một tên nhóc gọi là Lâm Khiếu muốn loại bỏ nhà họ Sở chúng ta khỏi thiên thành. Hắn nói rằng ngay cả cô gặp hắn cũng phải đích thân quỳ xuống. Đây là hoàn toàn không xem cô ra gì. Cái gì? Lâm Khiếu? Hắn ta cùng lắm cũng chỉ là một tên man phu nơi sơn dã mà thôi. Tuy nhiên hắn ta đã cứu mạng Diệp Thiên, liền dám không coi cô ra gì, bảo cô đến dự tiệc để hắn cho cô hối hận. Nếu cô không đối phó với hắn, hắn thật sự sẽ tưởng cô sợ hắn đấy. Đủ rồi, ngày mai ở buổi tiệc ta nhất định phải xem thử khí thế của hắn. Vâng, Mục tiểu thư, đến lúc đó ở buổi tiệc vẫn cần cô giúp tôi giới thiệu với các vị đại lão, để cho Lâm Khiếu biết hắn ta là cái thá gì. Ngươi yên tâm, ngươi đã theo bổn tiểu thư, bổn tiểu thư nhất định sẽ không bạc đãi ngươi. Cô đi thong thả. Sở thiếu gia, đây là thiệp mời dự tiệc đón gió. Tốt. Vâng, cô giúp tôi. Đa tạ Mục tiểu thư. Được. Lâm Khiếu, ngày mai ở tiệc đón gió ta đã sắp xếp Diệp Thiên đến tiếp đón ngươi. Ngươi cứ việc đi vào là có thể kế vị tôn chủ. Đây cũng là tâm nguyện của sư phụ ngươi và các vị sư bá bao năm qua. Ngươi nhất định đừng làm ta thất vọng. Đại sư bá, ta muốn sư phụ đích thân đến nói với ta, nếu không ta sẽ không đi. Lâm Khiếu, đây là mệnh lệnh. Đi hay không, không do ngươi quyết định. Ngươi đã là tôn chủ của Long Vương Điện thì không có lý do gì phải che giấu. Khi ngươi tiếp nhận quyền lực vô thượng, ngươi mới biết những năm qua sư phụ ngươi gánh vác trọng trách nặng nề như thế nào. Nếu ngươi tiếp tục cố chấp như vậy, sư phụ và các sư bá của ngươi sẽ không còn bất kỳ quan hệ gì với ngươi nữa. Ngươi có lỗi với ai? Lâm Khiếu, ngươi nên trưởng thành rồi. Vâng, Đồ Nhi nhất định sẽ gánh vác trách nhiệm của mình, nhất định sẽ không làm sư phụ và đại sư bá thất vọng. Như vậy rất tốt. Chuyện về Long Vương lệnh ta đã chuyển lời cho sư đệ, sau tiệc đón gió tự nhiên sẽ giải đáp cho ngươi. Vâng. Vợ à, ở tiệc đón gió cứ xem như nhà họ Sở là tự chuốc lấy. Tử Phong, ngươi xem này, tiền tổng của Giang Nguyên tập đoàn Nam tỉnh, Vương tổng của Đằng Phi xí nghiệp, còn có cả những người sắp sửa sánh ngang với Thiên Hạ tập đoàn, Tôn tổng của Long Thượng, hôm nay đều hội tụ tại đây. Chốc nữa nhất định phải để Mục tiểu thư giúp đỡ dẫn tiến cho Sở gia ta. Đây cũng là cơ hội cuối cùng của chúng ta rồi. Mẹ, bà nội, hai người cứ yên tâm đi, ta sẽ đi tìm Mục tiểu thư ngay. Đây chẳng phải là Lâm Khiếu sao? Lúc đó ngươi chẳng phải nói là muốn ta ở buổi tiệc này sám hối sao? Ta đến rồi đây, sao lại không sám hối? Sở Tử Phong, những lời ta đã nói tự nhiên sẽ từng cái thực hiện. Ngươi lập tức sẽ phải hối hận vì những việc làm trước đây. Còn ngươi cũng sẽ hối tiếc vì đã không sớm nịnh bợ ta, nịnh bợ ngươi. Mơ đi, Mục tiểu thư đã lên tiếng rồi, nói muốn đích thân gặp ngươi. Vậy đi, ta cho ngươi một cơ hội. Chỉ cần ngươi quỳ xuống xin ta tha thứ, ta sẽ lập tức thả ngươi rời khỏi bữa tiệc này. Nếu không, đừng trách ta không nhắc nhở ngươi đấy. Sở Vân Vân, phải biết rằng Mục tiểu thư là người duy nhất phụ trách
buổi tiệc long trọng này. Buổi tiệc này chính là do một tay Mục tiểu thư quyết định. Lâm Khiếu, biết sợ rồi chứ? Ngươi, còn có cả ngươi nữa. Mau lên, quỳ xuống cầu xin bổn thiếu gia. Biết đâu bổn thiếu gia tâm trạng vui vẻ sẽ tha cho các ngươi một con đường sống. Chỉ là một kẻ phụ trách nhỏ nhoi, Lâm Khiếu ta còn chẳng để vào mắt. Rượu mời không uống mà lại muốn uống rượu phạt, vậy thì đừng trách ta không khách khí. Người đâu? Đuổi bọn chúng ra ngoài cho ta. Vâng sở thiếu gia. Mời. Diệp Thiên không nói cho người biết Lâm Khiếu ta là ai sao? Lâm Khiếu chưa từng nghe qua. Còn Diệp tổng cũng không thể sánh bằng Mục tiểu thư. Mục tiểu thư chính là người phụ trách của buổi tiệc này, khác biệt một trời một vực với ngươi. Còn không mau cút đi cho ta. Đồ mắt chó coi thường người khác. Ngươi mở to mắt chó của ngươi ra mà nhìn cho kỹ. Lâm Khiếu ta là ai? Ai dám bất kính với Lâm tiên sinh? Đây chẳng phải là Diệp tổng sao? Nhưng mà Diệp Thiên này, hôm nay ta nói cho người biết, hôm nay dù cho người có đến cũng vô dụng. Hôm nay ta muốn người tận mắt nhìn thấy ta làm nhục hắn. Không sai, Diệp tổng, ta khuyên người tốt nhất đừng nên xen vào. Hiện giờ đằng sau con trai ta chính là Mục gia Thượng Giang. Phải biết rằng đó chính là cơ hội được gặp người đứng sau lưng tán tải chân nhân. Còn ngươi chỉ là tên thủ phủ giàu nhất nước, dưới trướng nhân vật như thế căn bản không đáng nhắc tới. Ta khuyên ngươi vẫn nên đừng tự tìm đường ngỏm thì hơn. Nghe thấy chưa? Đồ vô dụng. Bản thiếu gia hiện tại ra lệnh cho ngươi quỳ xuống dập đầu tạ tội. Kẻ nên quỳ xuống tạ tội là ngươi. Sở thiếu gia, Diệp tổng bảo ngươi quỳ xuống tạ tội. Ngươi đừng có không biết điều. Lão tử ta đây là người của Mục tiểu thư. Bọn bây ai dám bảo ta quỳ xuống? Ta bảo mày quỳ xuống. Nghe rõ chưa? Lâm tiên sinh bảo sở thiếu gia quỳ xuống. Vâng, giúp sở thiếu gia quỳ xuống. Ngươi xong đời rồi. Ngươi, còn cả ngươi nữa. Tất cả các ngươi đều sẽ xong đời. Đợi Mục tiểu thư tới, ta sẽ đuổi tất cả các ngươi ra khỏi thiên thành. Sở Vân Vân, ngươi cứ thế mà nhìn Tử Phong quỳ trước mặt ngươi sao? Ngươi còn không mau thả hắn ra cho ta. Sở lão thái thái, tôi và Sở gia các người không còn bất cứ quan hệ gì nữa. Hơn nữa Lâm Khiếu đã nói, chỉ cần hắn quỳ xuống xin lỗi thì sẽ thả hắn ra. Ai dám bảo người của ta xin lỗi? Người nắm quyền Mục gia Mục Vô Song, thì ra Sở gia thực sự đã dựa vào cái cây đại thụ Mục gia này. Xem ra đối phương sắp xong đời rồi. Mục tiểu thư, bọn họ đang làm loạn ở yến tiệc, hoàn toàn không coi cô ra gì. Cô nhất định phải đuổi bọn họ ra ngoài. Nhất định phải làm chủ cho tôi. Đây chính là chỗ dựa mà ngươi nói sao? Mục gia Thượng Giang, Mục Vô Song. Đúng vậy. Giờ thì biết sợ rồi chứ? Ta đã nói rồi, ta là người của Mục tiểu thư. Các ngươi xong đời rồi. Bây giờ không ai có thể ngăn cản Mục tiểu thư làm việc. Còn không mau thả ta ra. Chỉ bằng cô ta còn chưa có tư cách này. Xem ra ngươi từ chối thả Sở Tử Phong rồi. Đúng vậy. Cho dù ngươi biết thân phận của ta cũng không muốn thả hắn ra phải không? Mục tiểu thư, tôi nghĩ thái độ của tôi đã thể hiện rất rõ ràng rồi. Vậy thì bản tiểu thư sẽ cho ngươi thấy thái độ của ta. The film was translated and narrated by M-Media. Đa tạ Mục tiểu thư. Lâm Khiếu, ngươi hãy nhìn cho rõ. Đây chính là thái độ của Mục tiểu thư, quyền thế của Mục tiểu thư.
Biết điều thì mau quỳ xuống xin lỗi. Nếu không, chính là đang khiêu khích Sở gia và Mục gia ta. Xin lỗi. Đúng vậy. Ngươi bây giờ nếu làm theo lời Sở Tử Phong, quy hàng ta, ta sẽ cho ngươi một con đường sống. Mục tiểu thư phải không? Tốt lắm. Ngươi là người đầu tiên dám nói cho ta một con đường sống. Nhưng rất tiếc, ngươi không có tư cách này. Tất cả mọi người ở đây đều không có tư cách này. Mục tiểu thư, ta biết Sở Tử Phong đem Sở gia sản nghiệp toàn bộ đặt lên người ngươi. Ngươi mới ra tay cứu giúp. Cùng lắm hiện tại ngươi giúp không được hắn. Thân phận Lâm Khiếu ngươi không cách nào đo lường. Ngươi vẫn nên kịp thời dừng tay thì tốt hơn. Ta khinh. Sở Vân Vân, ngươi là muốn nói Lâm Khiếu tên phế vật này so với thân phận Mục tiểu thư còn cao hơn sao? Hắn cùng lắm chỉ là một tên phế vật mà thôi. Làm sao có thể so sánh với Mục tiểu thư? Ta không phải thứ gì. Chỉ là hôm nay buổi tiệc này toàn bộ đều là vì một mình ta mà mở. Phế vật, ngươi xong đời rồi. Dám mạo phạm vị kia, tội đáng chu diệt. Không có người nào dám chu diệt Lâm Khiếu ta, chu diệt Long Vương Điện tôn chủ. Đây là đối với Long Vương Điện đại bất kính. Tôn chủ bất kính với Long Vương Điện. Lâm Khiếu, ta thấy ngươi là ngốc rồi. Phải biết rằng ngươi cùng lắm chỉ là một tên phế vật mà thôi. Chẳng lẽ ngươi tên phế vật này còn muốn nói cho ta biết ngươi có thân phận ẩn giấu gì? Vậy được thôi, ngươi có thân phận ẩn giấu gì cứ việc lôi ra. Ta ngược lại muốn xem thân phận của ngươi rốt cuộc có gì ghê gớm. Phải biết rằng hiện tại có thể khiến Mục tiểu thư quỳ xuống chỉ có vị phía sau Tán Tài chân nhân kia. Ta đã nói rồi, Tán Tài chân nhân đều nghe lệnh ta. Ta khuyên ngươi vẫn nên đừng tiếp tục khi quân phạm thượng, để tránh gây ra tội lỗi ngập trời. Lâm Khiếu, ngươi hỏi thử xem, chỉ cần có một người tin thì bản thiếu gia sẽ ở trước mặt tất cả mọi người khỏa thân chạy. Ngươi đi hỏi đi. Sở Tử Phong, ngươi dám hết lần này đến lần khác đối với tôn chủ bất kính, lại đây đánh nát miệng hắn cho ta. Đủ rồi. Ngươi mạo phạm ta, mạo phạm vị kia, tội đáng chu diệt. Người đâu? Đánh gãy chân hắn để kính tôn chủ. Mục tiểu thư, chẳng lẽ Tán Tài chân nhân không nói cho ngươi biết buổi tiệc này là vì ai mà mở? Sao vậy? Ý của ngươi là buổi tiệc này vì hắn mà mở sao? Không sai. Diệp Thiên, nói chuyện phải có trách nhiệm. Nếu như lời ngươi nói, hắn chính là người có thể ngồi ngang hàng Long Vương Điện tôn chủ. Buổi tiệc này đúng như ngươi nói, vì hắn mà mở. Không sai, buổi tiệc này chính là vì bổn tôn mà mở. Không thể nào. Hắn quả thực là ăn nói ngông cuồng. Hắn rõ ràng là đang quậy phá tiệc đón gió. Ngài nhất định phải dẹp yên cơn sóng gió này, để hắn tạ lỗi với tôn chủ. Không sai. Mục tiểu thư, ngài xử lý hắn. Đây là điều mọi người mong muốn. Uy nghiêm của tôn chủ không ai có thể xâm phạm. Lâm Khiếu, ngươi còn không mau quỳ xuống tạ tội. Ta đã nói rồi, không ai có tư cách khiến ta quỳ xuống. Ngoan cố, bắt hắn và Diệp Thiên lại cho ta. Tất cả dừng tay lại cho ta. Chiến thần đại hạ, vị có thể trực tiếp diện kiến quốc chủ này, hắn vậy mà lại đến. Quả nhiên Long Vương Điện không thể xem thường. Tưởng chiến thần ngươi đây là ý gì? Mục vô song, yến tiệc này là vì Lâm tiên sinh mà an bài, mà Lâm tiên sinh chính là Long tôn của Long Vương Điện.
Ngươi dám bất kính với tôn chủ, thật là chán sống rồi. Tưởng Vũ, bản tiểu thư là người phụ trách yến tiệc này, đều chưa biết Long Tôn là ai, mà ngươi và Diệp Thiên thật là khẩu khí lớn, dám lừa gạt mọi người. Hôm nay nếu ngươi không đưa ra được bằng chứng, bản tiểu thư mặc kệ ngươi là ai, sẽ đuổi ngươi ra khỏi yến tiệc để chỉnh đốn Long Nhan. Bằng chứng, chiến thần đại hạ Tưởng Vũ ta và toàn cầu thủ phủ Diệp Thiên, hai người này ở đây, chẳng lẽ đây còn chưa phải là bằng chứng sao? Thuộc hạ đến muộn, mong tôn chủ thứ tội. Đứng dậy đi. Mục tiểu thư, giờ đã biết thân phận của ta chưa? Lâm Khiếu, ta là người phụ trách yến tiệc này. Diệp Thiên là cái thá gì? Tưởng Vũ lại là cái thá gì? Cha ta còn đích thân đi nhanh đón Tán Tải chân nhân. Giờ yến tiệc này ta nói là được. Ta nói ngươi không phải thì ngươi không phải. Không sai. Chư vị ở đây có nguyện tin lời Mục tiểu thư không? Ta nguyện đi theo Mục tiểu thư. Bắt Lâm Khiếu bọn họ quỳ xuống, khấu đầu tạ tội với tôn chủ. Ta Vương Khải Cường hết lòng ủng hộ Mục tiểu thư, yêu cầu Lâm Khiếu bọn họ quỳ xuống tạ tội. Ta Tiền Đại Đao Giang Nguyên, tập đoàn Nam Tỉnh hết lòng ủng hộ Mục tiểu thư, bắt hắn tự kết liễu tạ tội, để răn đe mọi người. Tự kết liễu tạ tội. Lâm Khiếu, đây chính là ý nguyện của mọi người. Ngươi phải ngỏm. Chỉ bằng hắn vẫn chưa có tư cách này, cộng thêm ta Tôn tổng Long Thượng tập đoàn thì sao? Không đủ. Đừng nói là giới thượng lưu phía Nam các ngươi, cho dù là giới thượng lưu thế giới cũng không thể khiến Lâm Khiếu ta quỳ xuống. Tất cả các ngươi đều không có tư cách. Lâm Khiếu, chư vị ở đây đều là những người quyền thế bậc nhất Nam Tỉnh, chỉ cần một câu nói là có thể chặn đường ngươi. Bây giờ ngươi chẳng qua chỉ là vùng vẫy giãy ngỏm. Mục tiểu thư, người hãy lấy mạng hắn đi. Chỉ có lấy mạng hắn mới có thể xả được lửa giận trong lòng mọi người. Lâm Khiếu, ngươi nên biết, bây giờ kẻ nên hối hận là ngươi. Lâm Khiếu, bản tiểu thư hỏi ngươi lần cuối, ngươi có nguyện thần phục không? Không ai có thể uy hiếp ta, cũng chẳng có ai khiến ta thần phục. Ta biết những vị có mặt ở đây bây giờ đều lấy việc áp chế ta làm vinh hạnh, nhưng xin lỗi nhé, các ngươi không đủ tư cách. Ngươi giỏi lắm. Ngươi hiện là kẻ duy nhất dám khiêu khích quyền lực. Ta thành toàn cho ngươi một lần. Người đâu? Đánh gãy chân hắn để nghênh đón Long Tôn. Vậy thì tốt. Ngươi đừng có hối hận. Kẻ nên hối hận là ngươi mới phải. Tán Tải chân nhân tới. Mục gia Thượng Giang, Mục Vô Song cung nghênh chân nhân. Mục Vô Song, chuyện gì thế này? Bẩm chân nhân, có một tên nhóc tên là Lâm Khiếu, tên tiểu tử thối, ở đây mạo danh Long Tôn. Chúng tôi đang thay tôn chủ đòi lại thể diện để chỉnh đốn uy danh. Lâm Khiếu, chính xác, phụ thân. Tên này vô cùng ngông cuồng, tuyên bố toàn bộ yến tiệc này đều là mở vì hắn. Còn Diệp Thiên của Thiên Hạ tập đoàn, chiến thần của Đại Hạ đều ra làm chứng giả cho hắn. Theo ta thấy, nên đem những kẻ này lấy mạng sạch để chỉnh đốn uy danh. Mục Vô Song, ngươi thật sự sai quá rồi. Ngươi có biết Lâm Khiếu mà ngươi nói rốt cuộc là thân phận gì không? Phụ thân con sai chỗ nào? Chân nhân, những gì con làm đều là vì ngài mà. Mục Vô Song, ngươi sai rồi. Mục Ngô Cường, ngươi nói cho con gái ngươi biết nó sai ở đâu. Dạ chân nhân. Mục Vô Song, ngươi sai là sai ở chỗ ngươi cứng đầu cứng cổ. Ngươi làm việc gì chưa bao giờ bàn bạc với ta. Lâm tiên sinh, Lâm Khiếu chính là chủ nhân của bữa tiệc này, càng là Long Tôn của Long Thần Điện. Bây giờ ngươi biết sai chưa? Sao lại thế này? Sao có thể như vậy? Phụ thân,
Người nhất định là đang gạt con, đúng không? Cút cho ta. Từ nay về sau ta Mục Ngô Cường không còn đứa con gái này nữa. Chân nhân, xin ngài tha thứ cho Mục gia chúng tôi. Tôn chủ, ngài muốn xử trí Mục gia thế nào? Trục xuất Mục gia, thu hồi tài lực trăm năm của Mục gia, để làm gương cho mọi người. Mục gia gia chủ, người có phục không? Mục Ngô Cường, tuân theo thánh dụ của Long Tôn. Bây giờ, ta chính thức tuyên bố với các ngươi, Lâm Khiếu, từ hôm nay trở đi, chính là Long Tôn của Long Vương Điện ta, ngự trị trên chúng sinh, trở thành vị Long Tôn chí cao vô thượng, diệt thiên thủ phủ thiên hạ, tưởng vũ chiến thần đại hạ, dịch tùng đường chủ cứu thế đường. Tham kiến tôn chủ. Tôn chủ, từ nay về sau, đại hạ này sẽ là đại hạ của ngài. Người nhất định phải để đại hạ ta trở thành cường quốc đệ nhất, nhất định phải dương oai quốc gia ta. Vâng, thần nhất định không phụ lòng. Dương oai quốc quy đại hạ ta. Bọn ngươi có thật sự tâm phục khẩu phục, thành tâm quỳ lại ta? Tôn chủ, việc người kế vị chính là chúng vọng sở quy. Chúng vọng sở quy. Mục tiểu thư, người có phục không? Vô song bái kiến tôn chủ. Các vị ở đây có phục không? The film was translated and Chúng tôi tâm phục. narrated by M Media. Nói hay lắm. Nhưng ta biết các vị ở đây chỉ là sợ cường quyền, kỳ thực trong lòng đều không phục. Ta muốn không phải các vị thần phục, mà là các vị tâm phục khẩu phục. Tưởng Vũ, đưa súng cho Mục tiểu thư. Mục tiểu thư, luật chơi súng lục ổ quay, người rất rõ. Trò cò quay ngang, trận chiến sinh tử. Được, xin mời Mục tiểu thư nói luật chơi cho mọi người. Hiện tại khẩu súng trong tay ta chính là súng lục ổ quay. Luật chơi có quay ngang là đặt vào 6 ổ đạn của khẩu súng này, 1 viên đạn, xoay bừa ổ quay, rồi đóng ổ quay lại. Người chơi phải chĩa khẩu súng này vào đầu mình. Ai trúng đạn hoặc bỏ cuộc trước là thua. Chỉ người kiên trì đến cuối cùng mới là người chiến thắng. Tôn chủ, người định dùng trò chơi này để khiến chúng tôi thần phục sao? Không sai. Mục tiểu thư, có muốn thay mặt mọi người đánh cược với ta không? Nếu người dám, ta sẽ tha cho Mục gia các ngươi, và phong Mục gia các ngươi làm sứ giả của đại hạ ta, trở thành người tôn quý thứ 3 của đại hạ ta. Tôn chủ, hãy bỏ đạn vào. Nếu người thắng ta, ta sẽ thần phục. Mục tiểu thư, đến lượt ngươi. Tiếp tục. Mục tiểu thư, còn 3 viên đạn. Ngươi 2 viên, ta 1 viên. Xem ra xác suất ngươi trúng đạn lớn hơn đấy. Còn muốn tiếp tục không? Tiếp tục. Tôn chủ, người chỉ còn 1 viên đạn cuối cùng. Người chắc chắn muốn bắn sao? Ta thấy người hoàn toàn không cần thiết phải đánh cược mạng sống với chúng ta. Ta muốn bọn người tâm phục khẩu phục. Vợ đến lúc này rồi, còn chưa gọi ta một tiếng chồng sao? Lâm Khiếu, tôi tin anh có lòng kiêu hãnh của anh. Tôi cũng hiểu anh nhất định sẽ sống sót. Nếu anh không thể, tôi sẽ cùng anh đi xuống suối vàng. Vợ yên tâm đi. Mục tiểu thư, sự thật hơi lời nói. Viên đạn cuối cùng
Người dám bắn không? Ta là Mục Vô Song, từ nay về sau sẽ một lòng trung thành với điện chủ. Lâm Khiếu nghe theo răm rắp. The film was translated and narrated by M Media. Kể từ hôm nay, Lâm Khiếu ta xin thề một lần nữa, nhất định sẽ không phụ lòng mong đợi, chấn hưng uy thế đại hạ quốc ta, mang lại phúc lợi cho quốc gia xã tắc, không quên tâm nguyện ban đầu. Bái kiến tôn chủ. Mọi người đứng dậy đi. Vợ à, nàng còn nhớ lời hứa ta đã từng nói với nàng không? Ta đã nói sẽ không để bất kỳ ai bắt nạt nàng nữa, cũng đã nói sẽ khiến người nhà họ Sở phải công khai xin lỗi. Lâm Khiếu, ta yêu anh. Vợ à, từ hôm nay trở đi, nàng sẽ càng yêu ta hơn. Còn những uất ức mà nàng đã phải chịu đựng, ta cũng sẽ từng chút một đòi lại công bằng cho nàng. Sở lão thái thái, Sở Tử Phong, các người định đi đâu? Tôn chủ, xin ngài tha cho lão thân. Dù sao trong người Vân Vân cũng chảy dòng máu của Sở gia chúng ta. Đúng vậy, dù sao cô ấy cũng là người của Sở gia. Nếu vậy, ngài chính là long rể của Sở gia chúng ta. Lúc trước, tất cả đều là lỗi của lão thân, có mắt như mù, đã đắc tội với ngài. Giờ lão thân đã biết sai rồi, thật sự biết sai rồi. Đúng, mẹ nói đúng. Tôn chủ, dù ngài không nể mặt chó, cũng phải nể mặt chủ chứ. Chị, anh rể, thả lỗi cho tôi đi, thả lỗi cho tôi được không? Không được. Các người hết lần này đến lần khác sỉ nhục Vân Vân. Đầu tiên là vu oan cho cô ấy, lấy mạng ông nội các người. Sau đó là ép cô ấy phải gả cho Lý Thiếu, rồi lại cấu kết với Lý Thiếu để sỉ nhục cô ấy. Vẫn chưa chịu dừng lại. Từng chuyện một, ta đều nhớ rõ ràng. Thay vợ ta, giờ các người muốn ta tha cho Sở ra các người. Được thôi, hãy xin lỗi vợ ta. Vâng, tất cả đều là lỗi của tôi, ngàn sai vạn sai đều là lỗi của tôi. Xin ngài tha thứ cho tôi, tha thứ cho Sở ra chúng tôi. Chị, Sở thị tập đoàn là tâm huyết cả đời của ông nội. Giờ Sở thị tập đoàn đã mất rồi, chẳng lẽ ngươi còn muốn lấy mạng của bà nội sao? Sở Tử Phong, ngươi đừng quá đáng. Sở Tử Phong, ta nói là muốn ngươi xin lỗi. Nếu ngươi không biết cách, ta có thể tìm người khác giúp ngươi. Không, chị, tôi sai rồi. Lão bà, đến lượt bà rồi đấy. Lâm Khiếu, ngươi đừng có được coi đòi tiên. Lão bà, ta đã nói rồi, muốn rời khỏi đây thì phải xin lỗi. Nếu không nhờ ngươi bao nhiêu năm thiên vị như vậy, ta lấy mạng ngươi cũng không đủ hạ giận. Sở lão thái thái, xin lỗi đi. Mẹ, nếu không thì cứ xin lỗi Vân Vân đi. Xin lỗi đi. Vân Vân, bà nội xin lỗi con. Trước đây là bà nội hồ đồ, con hãy tha thứ cho bà nội đi. Lão bà, bây giờ mới biết sai, muộn rồi. Tất cả nghe cho kỹ. Từ hôm nay trở đi, ai dám dính dáng đến nhà họ Sở, dù chỉ nửa xu,
chính là đối đầu với Long Vương Điện của ta. Mang đi. Cứu tôi sai rồi. Long Tôn, tha cho tôi, tha cho nhà họ Sở chúng tôi. Mang đi. Còn lại chư vị cùng thưởng thức bữa tiệc. Đại sư bá, giờ tôi đã tiếp nhận ngôi vị Long Tôn. Chuyện sau này vẫn mong sư bá thay mặt xử lý. Tôi và Vân Vân sẽ về trước. Lâm Khiếu, sư tôn của ngươi chắc chắn đã đến Thiên Thành, đang ở nhà ngươi và Sở tiểu thư đợi ngươi. Không phải nói ở nhà đợi ta sao? Người đâu? Lâm Khiếu, sư phụ ngươi để lại cho ngươi một bức thư. Lâm Khiếu, Long Vương lạnh chỉ giúp con tìm được nhân duyên trời định, nhưng việc con chọn ai là do trái tim của con. Sư phụ già rồi, muốn tự do tự tại, mong con sau này phải phát triển Long Vương Điện thật tốt. Lão già này thật sự là tự mình tiêu dao tự tại, chỉ đáng thương cho đồ nhi ta. Nếu đã như vậy, Lâm Khiếu, hôn ước của chúng ta hủy bỏ. Chúc ngươi và Vân Vân tỷ mãi mãi hạnh phúc. Chắc chắn rồi. Tề tiểu thư, vậy sau này cô có dự định gì về kế thừa gia nghiệp? Nếu đã như vậy, vậy chúng ta cùng nhau ăn bữa cơm cuối cùng đi. Tạm biệt quá khứ, hướng đến tương lai tươi sáng. Vợ yêu, Tề tiểu thư, anh nghĩ hai em chắc chưa ăn quán ven đường bao giờ. Hôm nay chúng ta sẽ dùng bữa cơm đặc biệt này để kỷ niệm khoảng thời gian vừa qua, mỗi ngày vui vẻ. Hai người đẹp, mặt mới à? Các ngươi là ai? Sao có tư cách thu phí quản lý ở đây? Là ai? Chúng tôi là người của Hắc Hổ Bang. Nếu hai người ngủ với tôi một đêm thì tiền thì thôi khỏi cần. Vợ yêu, Tề tiểu thư, để anh xử lý hắn, nhổ cỏ tận gốc bọn chúng. Các ngươi là người của ai? Chúng tôi là người của Hắc Hổ Bang, người của Sơn Ca. Sơn Ca có biết không? Sao nào, ngươi còn nhận ra hắn ta sao? Đừng nói Sơn Ca, chính là Thiên Vương lão tử đến rồi cũng không làm gì được, ta diệt hắn. Bây giờ đến lượt ngươi. Ta chính là nhị đương gia của Hắc Hổ Bang. Ngươi biết ta là nhị đương gia không? Ngươi dám động vào ta, chính là làm địch với Hắc Hổ Bang của ta. Gọi lão đại của các ngươi đến đây, thả hắn ra. Ngươi là ai? Ta là ai? Ngươi đã đánh người của ta mà còn chưa biết ta là ai. Lão nhị, ngươi chưa nói với hắn ngươi là người của ai sao? Đại ca, tôi đã nói với hắn rồi, tôi là người của ngài. Hắn lúc này cũng chẳng nhận ra ngài, hắn chính là đang đánh vào mặt ngài. Ngươi đây là đang khiêu khích ta. Không sai, ta chính là đang khiêu khích ngươi. Số tiền bảo kê ngươi thu được mang lại đây, còn có thể tha cho ngươi một mạng. Ngươi đang chán sống sao? Ý nghĩ không tồi. Tiếc là ngươi phải có thực lực này đã. Ở toàn bộ thiên thành này, không ai ngông cuồng bằng ta. Sơn Thiên Hổ, ngươi biết ta là ai không? Không biết. Tiểu tử sau lưng đại ca ta chính là Sở gia của thiên thành. Sở gia chính là em vợ của điện chủ Long Vương Điện. Sợ rồi chứ? Người ta sợ quá đi. Hắn, Sở Tử Phong, tính là cái dám gì? Dám mạo phạm Sở gia, động thủ. Bây giờ gọi Sở Tử Phong đến đây cho ta. Tiểu tử, ta nói cho ngươi biết, ngươi xong đời rồi. Sở ra, bên này có một tiểu tử muốn gặp ngài. Khẩu khí hắn ta rất ngạo mạn, nói muốn diệt Hắc Hổ Bang của tôi. Ngài nhất định phải làm chủ cho tôi, đòi lại công bằng. Hắn ta là ai? Lâm Khiếu. Sở ra, hắn ta tên Lâm Khiếu,
Sao ngươi dám chọc vào sát thần này? Ta không quản được ngươi nữa rồi, ngươi tự cầu nhiều phúc đi. Sở ra, ngươi rốt cuộc là thân phận gì? Ta là ai không quan trọng. Ngươi chỉ cần biết, cái chỗ dựa mà ngươi đang nương tựa, Sở Tử Phong, cũng chỉ là kẻ bại trận dưới tay ta. Còn ta diệt Hắc Hổ bang của ngươi cũng chỉ trong nháy mắt mà thôi. Ngươi muốn thế nào mới tha cho Hắc Hổ bang của ta? Còn chưa hiểu sao? Chỉ cần các ngươi đảm bảo sau này không dựa vào thế lực mà ức hiếp người khác, chúng ta sẽ tha cho ngươi. Thật sao? Ngươi thật sự bằng lòng tha cho ta? Tha cho Hắc Hổ bang? Đương nhiên, nếu không thì Hắc Hổ bang của ngươi đã bị diệt từ lâu rồi. Ta còn ở đây phí thời gian với ngươi làm gì? Tuy nhiên, nếu ngươi còn lề mề, ta sẽ thay đổi chủ ý đấy. Cảm ơn Lâm tiên sinh. Tôi đảm bảo sau này Hắc Hổ bang nhất định sẽ nghe theo ngài, tuyệt đối không làm điều ác nữa. À đúng rồi, đây là phí bảo kê ta thu được. Đưa đây. Còn không mau đưa cho Lâm gia. Đưa tiền đây. Cút đi. Vâng, đi đây. Cảm ơn cậu. Hắc Hổ bang là bọn ác bá của con đường này. Chỉ cần qua lần này, sau này yên tâm đi lão bá. Đạo lý giúp người giúp đến cùng, ta vẫn hiểu. Hắc Hổ bang sẽ không đến nữa đâu. Nếu bọn chúng còn đến, hãy đi tìm Chiến Thần Tưởng Vũ, báo danh hiệu của ta. Hắn tự khắc sẽ thay ông chủ trì công đạo. Cảm ơn tiểu huynh đệ. Khách sáo rồi, chỉ là việc nhỏ. Nếu không còn việc gì nữa, chúng tôi xin phép đi trước. Được, đi thong thả. Đi thôi. Ba, nhìn gì vậy? Ba thấy được một chàng rể tốt. Tiếc là hai người họ là một đôi. Con gái, con có muốn làm vợ lẽ không? Ba. Lâm tiên sinh, Vân Vân tỷ, chúng ta hẹn ngày tái ngộ. Cảm ơn, thuận buồm xuôi gió. Thuận buồm xuôi gió. Này vợ à, Tệ tiểu thư cũng đi rồi, chúng ta mau về nhà sinh con thôi. Lâm Khiếu, anh mới bao nhiêu tuổi chứ? Suốt ngày nghĩ đến chuyện sinh con, chẳng có chút chí lớn nào cả. Chẳng phải là học từ lão già đó sao? Tôi cũng muốn sinh con. Đợi nó lớn lên, giao Long Vương Điện cho nó quản lý. Như vậy thì chúng ta sẽ đi du lịch vòng quanh thế giới, sống những ngày tháng tiêu dao. Thế nào? Lâm Khiếu, lòng vương lạnh của anh lại sáng rồi. Vợ à, Lâm Khiếu ta, chỉ cần có mình nàng là đủ.